Nhà máy hạt nhân Hoa Quốc, năm 1923. Hoa Quốc xâm lược Đại Hạ. Dân chúng lầm than. Dân chúng sống không yên ổn. Trần Phàm, Võ Vương Thần Vũ Điện. Khuynh Thành cuối cùng là biến mất ở đây. Bọn quỷ này đang làm cái quái gì vậy? Lũ người Đại Hạ ngu xuẩn này. Cái thứ tướng quân chó má gì chứ? Tô Khuynh Thành, tướng quân Đại Hạ, còn dám đến nhà máy hạt nhân của chúng ta. Sơn Bản Thứ Lang con trai Thiên Hoàng, đúng là muốn ngỏm. Tô Khuynh Thành, ta khuyên ngươi nên biết điều, ngoan ngoãn làm chó cho hoàng quân chúng ta. Ta khinh, đồ cặn bã, cho mặt mũi lại không cần. Thái quân, cô ấy ngất rồi. Cho toàn bộ nước sông ô nhiễm này xả hết ra biển. Đại Hạ chỉ trong nay mai sẽ bị đánh bại. Khuynh Thành, ta đến cứu nàng. Thằng nhãi danh nào đây? Các ngươi đều phải ngỏm. Đi, lấy mạng hắn. Lý Trung Đường, đại trưởng lão Thần Vũ Điện. Đại trưởng lão Thần Vũ Điện Lý Trung Đường, bái kiến võ thần. Thuộc hạ tới cứu giá chậm trễ, mong võ thần thứ tội. Cái quái gì thế này? Ta là hoàng tử của Hoa Quốc, ngươi không thể lấy mạng ta. Dừng tay. Ngươi là ai? Đại soái, cứu ta. Ta ra lệnh cho ngươi lập tức bỏ đao xuống, đưa tay chịu trói. Long Khiếu Thiên, ngươi thật to gan. Đại soái Đại Hạ Long Khiếu Thiên, bái kiến võ thần. Được làm như thế nào vậy? Võ thần bớt giận. Hoa Quốc ngày càng hung hăng. Ta vừa nhận được tin liền đến đây. Lũ man di này nên bị tiêu diệt toàn bộ. Võ thần, hắn là con trai ruột của Thiên Hoàng, nếu hắn ngỏm, e rằng sẽ ảnh hưởng đến Đại Hạ ta và mối quan hệ giữa các quốc gia. Vậy ngươi muốn ta thả hắn ra? Tại hạ mạo muội, khẩn cầu võ thần cho ta chút thời gian để ta ổn định các thế lực. Ngày kia ta sẽ triệu tập đại hội xét xử. Xét xử Sơn Bản Thứ Lang trước mặt toàn thế giới. Cho võ thần một lời giải thích. Ngươi là quốc chủ Đại Hạ, phải lấy Đại Hạ làm trọng. Nếu còn có lần sau, cái chức đại soái Đại Hạ của ngươi cũng nên thay người khác. Ngoan ngoãn làm chó cho hoàng quân chúng ta. Không. Sao ta lại quay về rồi? Tô phu nhân, mẹ của Tô Khuynh Thành. Mẹ. San San thứ nữ Tô gia. San San. Chu Đào Chu đại luật sư. Luật sư Chu. Mọi người đây là... Sơn Bản tiên sinh vì ngươi mà bị đại soái bắt giam rồi. Thiên Hoàng bệ hạ đã nói, nếu hắn có chuyện gì thì muốn cả nhà họ Tô chúng ta chôn cùng. Sơn Bản Thứ Lang bị bắt rồi. Phú quý của ta đều bị ngươi hủy hoại rồi. Khuynh Thành. Trần Phàm, ngươi dám đánh ta? Đồ cặn bã, ngươi dám đánh nữ nhân của ta? Mau quỳ xuống. Xin lỗi. Ngươi cũng xứng sao? Ta thật sự không sao rồi, nhưng Sơn Bản Thứ Lang không phải ta bắt. Ta không nhớ nổi. Được. Vậy ta sẽ nói cho các ngươi biết, Sơn Bản Thứ Lang là do ta đích thân hàng phục và giao cho đại soái giam giữ. Ngươi cũng không tự soi gương xem mình là ai, một kẻ mỗi ngày chỉ biết ăn bám. Khi nào đến lượt ngươi ở đây lớn tiếng la hét? Ngày mai đại soái sẽ triệu tập đại hội thẩm phán Sơn Bản tiên sinh. Nếu chúng ta không nghĩ ra biện pháp tốt thì Tô gia chúng ta sẽ thật sự tiêu đời. Chu ca, anh là đại luật sư ngự dụng của Hoa Quốc, mau nghĩ cách giúp với.
Yên tâm, Tô Khuynh Thành, chỉ cần ngày mai ngươi tham gia đại hội thẩm phán, giúp Sơn Bản tiên sinh tẩy sạch tội danh và từ bỏ chức vị tướng quân, không chỉ nguy cơ của Tô gia được giải trừ, bảo đảm người nhà ngươi bình an, còn có thể nhận được thưởng của thiên hoàng, để cả nhà ngươi được an cư lạc nghiệp. Một mũi tên trúng hai đích, đúng là chủ ý hay. Quả không hổ danh là đại luật sư ngự dụng. Chu ca thật tuyệt. Sơn Bản Thứ Lang gây nhiều tội ác, hơn trăm thuộc hạ của ta đều ngỏm dưới tay hắn. Các ngươi muốn ta giúp hắn thoát tội, ta không làm được. Không làm được, không chỉ Tô gia các ngươi sẽ diệt vong, mà ngươi thân là tướng quân cũng khó tránh khỏi tội. Đây là đại hạ, không phải Oa quốc. Có ta ở đây, ta xem các ngươi ai dám động đến nàng. Tên hạ tiện ngươi dám đánh ta, ngươi hiểu gì về chính trị không? Nếu hai nước khai chiến, chắc chắn sẽ sinh linh đồ thán. Ngươi gánh vác nổi trách nhiệm này sao? Hơn nữa, ta cũng có thể nói cho các ngươi biết, Sơn Bản tiên sinh chắc chắn sẽ được phóng thích. Cái gọi là đại hội thẩm phán chẳng qua chỉ là làm cho có lệ, cho người ngoài xem mà thôi. Còn việc để ngươi tham dự, càng chỉ là cho hai nước một bậc thang, giữ thể diện mà thôi. Ai nói cho ngươi biết Sơn Bản nhất định sẽ được phóng thích? Sự thật chính là như vậy. Còn cần ai nói cho ta biết sao? Vậy ngươi nghe cho kỹ đây. Ngày mai tại đại hội thẩm phán, nếu không ai dám định tội Sơn Bản, ta định. Ngày mai Sơn Bản chắc chắn ngỏm. Đại soái đến. Đại soái, nơi này tai mắt nhiều, ta tạm thời không tiện lộ thân phận. Mọi việc tùy cơ ứng biến. Khuynh Thành tướng quân, tại đại hội thẩm phán ngày mai, ta muốn mời ngươi làm nhân chứng, chỉ tội Sơn Bản Thứ Lang. Ngươi có đồng ý không? Ta sao? Đúng vậy, ngươi là người tham gia sự kiện này, cũng là tướng quân của đại hạ ta. Lời nói của ngươi càng khiến bá tánh tin phục. Thần tuân chỉ. Chính là vừa lúc nãy, kẻ đó đại bất kính với ngài, ăn nói hàm hồ. Hạ quan cho rằng nên nghiêm trị hai vợ chồng bọn họ, để răn đe kẻ khác. Ngươi đang dạy ta làm việc sao? Tất cả các ngươi nghe cho rõ đây. Nay đại hạ ta nội yêu ngoại hoạn, có vài người tuyệt đối không thể đắc tội. Nếu không thì hòa bình mà đại hạ ta duy trì bấy lâu nay rất có thể sẽ tiêu tan trong chớp mắt. Dạ. Trần Phàm tiên sinh, mời sang chỗ khác nói chuyện. Chu ca, chúng ta đắc tội với ai vậy? Sao hắn lại gọi cái tên phế vật Trần Phàm ra ngoài? Chẳng lẽ người đại soái nói chính là Trần Phàm? Trần Phàm là ngươi sao? Không thể nào. Trần Phàm có đức hạnh, có năng lực gì mà có thể ảnh hưởng đến hòa bình của hai nước? Có ảnh hưởng lớn đến vậy chỉ có Thiên Hoàng Oa quốc. Chu ca, vậy ý huynh là? Ta hiểu rồi. Đại soái đang ám chỉ hắn không muốn đắc tội với Oa quốc, cho nên mới đích thân đến đây điểm danh, muốn người tham dự phiên tòa xét xử, chính là để giúp Sơn Bản tiên sinh rửa sạch tội danh. Chỉ cần Sơn Bản tiên sinh không sao thì Oa quốc mới không xuất binh. Như vậy hòa bình của đại hạ mới không bị phá vỡ. Tô Khuynh Thành, một người khôn ngoan thì phải vì đại soái mà phân yêu. Phiên tòa xét xử ngày mai, người nhất định phải đi. Khuynh Thành, người cũng thấy rồi đấy, hưng vong của Tô gia chúng ta đều nằm trong tay ngươi. Tỷ tỷ, muội nghe nói không khí của Oa quốc rất ngọt ngào. Nếu tỷ có thể bảo vệ Sơn Bản tiên sinh thì muội có thể đến đó. Võ Thần, Khuynh Thành tiểu thư với tư cách là nhân chứng của phiên tòa xét xử, nhất định có thể khiến tội ác của Sơn Bản Thứ Lang ở đại hạ được công bố ra thiên hạ, khiến hắn ngỏm trước mặt dân ta, trả thù cho dân ta. Thiên hoàng biết ta muốn xét xử Sơn Bản Thứ Lang, đã phái người đến gây áp lực với ta. Ta đã dặn dò phán quan, dù ta không có mặt, phiên tòa xét xử vẫn sẽ bắt đầu đúng giờ. Đây là thần vũ lệnh năm xưa người ban cho ta,
Lệnh này vừa ban ra, thiên hạ thần phục. Ngươi có biết hôm nay ngươi chém Sơn Bản Thứ Lang là ngươi sẽ hoàn toàn đứng về phía đối lập với Hoa Quốc. Đại hạ ta quỳ xuống quá lâu rồi, nếu lần này không thể đứng dậy, ta ai là sau này sẽ không bao giờ đứng dậy được nữa. Được. Mẫu thân, phiên tòa đã bắt đầu lâu như vậy rồi, sao đại soái vẫn chưa đến? Khuynh Thành, hưng vong của Tô gia chúng ta chỉ trong một ý niệm của ngươi, ngươi ngàn vạn lần đừng làm chúng ta thất vọng. Không giúp Sơn Bản Thứ Lang, thiên hoàng trách tội xuống, Tô gia và Trần Phàm đều sẽ bị liên lụy. Nhưng nếu giúp thì đặt những người ở đại hạ, bách tính đã ngỏm ở nơi nào? Sơn Bản Thứ Lang, ngươi có biết tội? Phán quan đại nhân nói nặng lời rồi, đương sự của ta không có tội, nói gì đến việc nhận tội. Tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Vô sỉ. Sơn Bản Thứ Lang ở đại hạ, ta xây nhà máy hạt nhân, dùng người nước ta làm thí nghiệm, thải nước thải hạt nhân ô nhiễm sông của ta. Hắn làm sao có thể không có tội? Đúng vậy, cha ta chính là bị bắt đi, đến nay vẫn chưa trở về. Chính là ngươi lại dám giúp bọn chúng tẩy tội. Ngươi còn là người đại hạ sao? Một lũ dân đen. Các ngươi nói nhân chứng của ta như thế nào? Được thôi, đưa ra bằng chứng. Bên ngoài công xưởng hạt nhân của Hoa Quốc, thi thể nhiều đến nỗi chất thành núi, sao không phải là bằng chứng? Vậy các ngươi có thể chứng minh những thi thể đó là do đương sự của ta lấy mạng sao? Không có đúng không? Không có thì tất cả đều là lời nói suông. Hơn nữa, người Hạ Quốc vốn dĩ là hạ đẳng, sống cũng chỉ lãng phí lương thực. Loại lời này ngươi cũng dám nói? Ngươi còn là người đại hạ không? Tiểu tử, vô lại tặc. Trật tự, tuy vật chứng thiếu thốn, nhưng hôm nay vẫn còn nhân chứng. Ra đây. Khuynh Thành tướng quân. Tướng quân đến rồi, thằng nhãi này chạy không thoát rồi. Khuynh Thành tướng quân, chúng ta ủng hộ người. Tô Khuynh Thành, ta vẫn là câu nói đó, nếu không muốn Tô gia diệt vong, không muốn Trần Phàm vì ngươi mà ngỏm, thì hãy nói những gì nên nói. Đại soái, hắn không muốn đắc tội với Hoa Quốc, hưng vong của Tô gia chúng ta đều nằm trong tay ngươi. Ta làm chứng. Sơn Bản Thứ Lang vô tội. Chu đại luật sư nói đúng, tất cả những điều này đều là hiểu lầm, toàn là nói bậy. Tô Khuynh Thành, ngươi có biết mình đang nói gì không? Ngươi lại dám thay một tên đồ tể bào chữa, ngươi có lỗi với bách tính của Hoa Quốc. Ta nói đều là sự thật. Sơn Bản Thứ Lang chưa từng hại người, tất cả đều là hiểu lầm. Thật hay giả? Tô tướng quân đã nói như vậy hẳn là thật. Cầm miệng. Các ngươi đều bị lừa rồi. Khuynh Thành tướng quân là tướng quân của đại hạ, một lòng vì dân, sao có thể làm chứng giả? Người này, bớt ở đây vu khống người khác, cút ra ngoài. Đây chính là lựa chọn của ngươi sao? Phán quan đại nhân, nếu nhân chứng đã chứng minh đương sự của ta vô tội, liệu có thể tuyên án kết quả xét xử? Đại soái không có ở đây, ai có tư cách tuyên án kết quả? Đại soái đã đi xử lý công việc hai nước. Trước khi hắn đến, ở đây, ta nói là được. Nếu đương sự đã làm rõ rồi, ta tuyên bố Sơn Bản Thứ Lang vô tội, phóng thích. Chúc mừng Sơn Bản tiên sinh được phóng thích. Ta nãy giờ im lặng là muốn xem các ngươi rốt cuộc có thể làm gì ta. Không ngờ cuối cùng vẫn thả ta vô tội. Quả nhiên đại hạ đều là một lũ vô dụng. Ngươi nói cái gì? Các ngươi vừa rồi chẳng phải hống hách lắm sao? Bây giờ sao không kêu nữa? Sơn Bản tiên sinh nói đùa rồi. Lũ hạ đẳng này nào có tư cách ồn ào với ngài. Các ngươi chỉ biết mạnh miệng với nhau, lại thích đối với người nước khác. Không đúng. Lũ hạ đẳng cặn bã, còn dám xét xử ta. Ta khinh.
Trần Phàm, ngươi làm gì vậy? Ta nói cho ngươi biết, đây là tại Pháp Đình, ta thấy ngươi là muốn ngỏm. Chán sống rồi sao? Đại hạ đời đời có anh hùng. Quốc uy hạo đãng bất dung nhục. Nước lớn chúng ta há có thể chịu một tên oa nhân khinh miệt như thế? Khoan đã, bỏ đao xuống, ta xin tha cho ngươi. Đi mau, đi càng xa càng tốt, đừng bao giờ quay lại nữa. Khuynh Thành, ta không sao. Trần Phàm muốn tạo phản rồi. Người đâu? Bảo vệ Sơn Bản Thứ Lang đại nhân. Được. Vậy hôm nay ta nói cho các ngươi biết, người đại hạ ta không thể bị sỉ nhục. Xâm phạm đại hạ ta phải bị lấy mạng. Thần Vũ Lạnh tại đây. Bái kiến Thần Vũ Lạnh. Thần Vũ Lạnh, sao ngươi lại có Thần Vũ Lạnh của đại soái? Thần Vũ Lạnh xuất, thiên hạ thần phục. Không thể nào. Hôm qua đại soái vừa đến Tô gia nói, tất cả phải lấy hòa bình hai nước làm trọng, tuyệt đối không thể đưa ra quyết định như vậy. Trần Phàm ở Tô gia chỉ là một tên phế vật, mấy năm nay chẳng làm nên trò trống gì. Địa vị ở Tô gia còn không bằng một con cờ hó. Đại soái sao có thể giao Thần Vũ Lạnh cho hắn? Đúng vậy, Trần Phàm phế vật đã sớm bị coi là một tên vô dụng. Thứ quan trọng như vậy sao có thể giao cho hắn? Cho nên Thần Vũ Lạnh của ngươi nhất định là giả. Ngươi dám lấy lạnh giả ra, quả thực là đại nghịch bất đạo. Ngươi dám làm giả Thần Vũ Lạnh, ngươi muốn hại ngỏm Tô gia chúng ta. Ta xin tuyên bố rõ ràng, từ giờ phút này trở đi, Trần Phàm và Tô gia ta không còn liên quan gì nữa. Có mắt như mù. Xem ra đại hạ thật sự quỳ gối quá lâu rồi. Ngay cả việc đứng lên cũng trở thành một tội lỗi. Tiểu tử, ngươi cũng coi như có gan. Nể tình ngươi, có dũng khí đáng khen. Ta có thể tha thứ cho ngươi, với điều kiện là để vợ ngươi ngủ với ta một đêm. Thế nào? Còn không mau quỳ xuống tạ ơn, rồi giao Tô Khuynh Thành ra đây. Nếu không, đợi đại soái tới, ngươi chắc chắn phải ngỏm. Ta xem ai ngỏm. Trần Phàm, đừng. Đại soái đến. Đại soái, kết quả xét xử đã có, ta không hề phạm tội. Xin hỏi ta có thể rời đi chưa? Bẩm đại soái, Khuynh Thành tướng quân đã nghe theo lệnh của ngài, có mặt để chứng minh Sơn Bản Thứ Lang vô tội. Tất cả mọi người ở đây đều có thể làm chứng. Ngươi nói gì? Khuynh Thành tướng quân, ngươi chứng minh Sơn Bản Thứ Lang vô tội? Đúng vậy. Đại soái, Khuynh Thành tướng quân công bằng chính trực, đúng là tấm gương cho chúng ta. Nhưng người này lại không phục phán quyết của tòa án, đúng là coi trời bằng vung. Tiểu nhân cho rằng nên chém ngay tại chỗ, để răn đe kẻ khác. Ngươi láo. Tiểu nhân làm sai điều gì? Đại soái, hắn bất kính với ta, ngươi đánh luật sư của ta làm gì? Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Đại soái, ngươi điên rồi sao? Ngươi có biết mình đang làm gì không? Ta là thống soái của một nước. Ngươi là cái thá gì mà dám chỉ trích ta? Nể mặt ta. Đại soái có thể bớt giận không? Bọn họ bắt nạt ta. Vị này là Sơn Bản Nhất Lang, trưởng tử của Thiên Hoàng, anh trai của Sơn Bản Thứ Lang, trưởng tử của Thiên Hoàng, nhà ngoại giao của Thiên Hoàng. Sơn Bản Nhất Lang vương tử. Vương tử, không ngờ lại là nhân vật lớn như vậy. Sơn Bản Nhất Lang, người muốn nhúng tay vào chuyện của đại hạ ta sao? Xin lỗi, cha ta vừa gọi điện thoại, bảo ta lập tức đưa em trai ta về nước. Đưa hắn về nước cũng được, nhưng chỉ có thể là một cái xác. Trần Phàm, ngươi điên rồi sao? Muốn ngỏm à? Trần Phàm, mù mắt rồi à? Không thấy Sơn Bản Nhất Lang vương tử ở đây sao? Ngươi là ai? Sơn Bản vương tử, đây là chồng ta. Anh ấy chỉ là nhất thời hồ đồ, ta thay mặt anh ấy xin lỗi ngài. Xin lỗi. Hắn không xứng. Anh, lấy mạng chúng đi. Lũ người cặn bã. Ta vừa đến đã nghe thấy. Em trai ta là vô tội về việc lũ người hạn này sỉ nhục em trai ta. Ta yêu cầu đại soái lập tức xử tử chúng. Lấy đao của ta lại đây.
Ta là vương tử thiên hoàng, không ai được phép sỉ nhục ta. Đại soái, động thủ đi. Được. Không. Đệ đệ. Đệ đệ. Đệ đệ. Tự làm tự chịu. Không thể sống. Sơn Bản Thứ Lang ngỏm rồi. Thật sự ngỏm rồi. Khuynh Thành, cuối cùng cũng có thể báo thù cho những bá tánh đã ngỏm rồi. Xin lỗi. Đại soái, ngươi lấy mạng đệ đệ ta. Ngươi muốn khiêu chiến sao? Sơn Bản Thứ Lang ở đại hạ ta tự xây nhà máy hạt nhân, thải nước thải hạt nhân, làm ô nhiễm sông ngòi, tàn sát bá tánh vô tội, tội ác tày trời. Không lấy mạng hắn khó mà dung thứ, không lấy mạng hắn khó mà xoa dịu dân tình. Tốt, trừ hại cho dân. Quỷ tử đáng ngỏm. Làm hay lắm, đại soái anh minh. Quỷ tử vanh váo cái gì? Ngỏm là đáng. Hoa quốc ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Thế giới này không phải chỉ có thiên hoàng nói là được. Thời đại đại hạ quỳ gối đã qua rồi. Đại hạ bây giờ không sợ bất kỳ quốc gia nào. Ta nhớ kỹ ngươi rồi. Ta nhất định mang theo thi thể đệ đệ ngươi. Cút. Phụ thân ta đã lên tiếng, nếu ta không thể an toàn mang đệ đệ ta về nước, ông ấy sẽ triệu tập hội nghị 8 nước lần thứ 3. Đại hạ các ngươi nhất định vong quốc. Hội nghị 8 nước là gì? Hội nghị 8 nước là do 7 đại quốc trên thế giới cùng với thế lực đứng đầu thiên hạ, Thần Vũ Điện cùng triệu tập. Trong lịch sử, hội nghị 8 nước đã được triệu tập 2 lần. Mỗi khi kết thúc, đại chiến thế giới liền nối tiếp nhau, có thể gọi là dây dẫn của chiến tranh. Hoa quốc đã gửi thư mời chính thức triệu tập hội nghị 8 nước. Thời gian đã định vào 5 ngày sau. Chiến tranh sắp bắt đầu rồi. Ca, chúng ta chuẩn bị vật tư. Chạy thôi. Chư vị đừng hoảng. Hội nghị 8 nước vẫn chưa bắt đầu. Đại hạ nhất định hưng thịnh. Bây giờ, Sơn Bản Thứ Lang đã bị trừ khử. Phiên tòa đến đây là kết thúc. Chúng ta cũng đi thôi. Đi. Khuynh Thành tướng quân, mời cô đi trước một bước. Ta có chút việc muốn nói với chồng cô. Khuynh Thành, nàng ra ngoài đợi ta trước. Ta sẽ quay lại ngay. Được. Long Khiếu Thiên lại mạo muội khẩn cầu võ thần ở hội nghị 8 nước giúp đại hạ ta một tay. Chuyện hôm nay ngươi làm rất tốt. Nếu ngươi kiêng rẻ thiên hoàng, tha cho Sơn Bản Thứ Lang, đại soái ngươi sẽ không còn liên quan gì đến ta nữa. Nếu ngươi có lòng muốn đại hạ quật khởi, ta nhất định hết lòng giúp đỡ. Khuynh Thành. Trần Phàm, ngươi không sao chứ? Đại soái có làm gì ngươi không? Yên tâm. Đại soái chỉ khen ta ở đại hội dám đối đầu với Sơn Bản Thứ Lang, hành động rút kiếm mà thôi. Trần Phàm, xin lỗi. Ta không sao cả Khuynh Thành. Sau này có ta chống lưng cho nàng. Trần Phàm, dáng vẻ chàng rút kiếm thật oai phong. Ta thật sự phải nhìn chàng bằng con mắt khác. Sơn Bản Thứ Lang đã ngỏm, những bá tánh bị hại cũng có thể yên nghỉ rồi. Sơn Bản Thứ Lang gây nhiều tội ác, ngỏm là đáng đời. Lấy mạng hắn là trừ hại cho dân, đúng vậy. Chẳng qua là hội nghị 8 nước triệu tập nếu hơi sơ sẩy, đại hạ sẽ rơi vào cảnh vạn kiếp bất phục. Chỉ vì một tên Sơn Bản Thứ Lang mà đắc tội với cả Hoa quốc, thật sự đáng sao? Khuynh Thành, nếu ngay cả nàng cũng cảm thấy không đáng, vậy đại hạ sẽ triệt để không ngóc đầu lên nổi. Đại hạ nhẫn nhục quá lâu rồi. Đến nỗi đánh giá của hải ngoại về đại hạ cực kỳ khó nghe. Đại hạ bệnh phu,
Người đại hạ không bằng cờ hó, những lời lẽ như thế thật quá sức chịu đựng. Lần hội nghị 8 nước này không hẳn là chuyện xấu. Đại hạ có lẽ có thể mượn cơ hội này mà thức tỉnh hoàn toàn. Chàng nói đúng. Tiểu thư, phu nhân gọi cô về nhà. Trần Phàm, ta phải về nhà một chuyến, chàng có muốn đi cùng ta không? Không cần đâu, nàng cứ về trước đi, ta tự đi dạo một chút. Người đi rồi. Đều ra hết đi. Đại trưởng lão Thần Vũ Điện Lý Trung Đường bái kiến võ thần. Võ thần. Thần Vũ Đường ở hải ngoại phân bộ 10 vạn võ đồ, cùng với tổng bộ 8 đại trưởng lão, 36 thiên cương, 108 địa sát, đều đã đến đại hạ. Sẽ vào ngày mai tổ chức đại điển xuất sơn cho ngài. Thôi được, vậy ngày mai ta sẽ xuất sơn một chuyến. Nhà của Sơn Bản. Con trai của ta ơi, Sơn Bản Lục Ngũ Thiên Hoàng Oa Quốc. Con còn chưa thấy cha chinh phục đại hạ như thế nào mà đã đi rồi sao? Phụ thân, tất cả những chuyện này đều là do đại hạ, do đại soái Long Khiếu Thiên gây ra. Hắn ta trước mặt ta lấy mạng đệ đệ của ta, căn bản là không coi người, không coi Oa Quốc chúng ta ra gì. Hắn Long Khiếu Thiên chính là muốn tìm ngỏm. Ngoại trừ đại hạ và Thần Vũ Điện, các quốc gia khác đều thần phục ta. Chỉ cần hội nghị 8 nước vừa khai mạc, đại hạ chắc chắn sẽ bị cô lập. Diệt vong cũng chỉ là vấn đề thời gian. Phụ thân nói chí phải, nhưng chúng ta đến nay vẫn không biết võ thần ở đâu. Nếu võ thần chọn giúp đỡ đại hạ, như vậy đối với chúng ta phần thắng sẽ không còn nhiều. Đúng vậy, chúng ta nhất định phải lôi kéo võ thần. Bẩm báo quốc chủ, Thần Vũ Điện đã tung tin võ thần tái xuất giang hồ. Toàn thể thành viên Thần Vũ Điện sẽ vào ngày mai tổ chức đại điển xuất sơn để chúc mừng võ thần. Đúng là trời giúp ta rồi. Con trai, ngày mai con hãy đến đại điển xuất sơn, phải nghĩ mọi cách lôi kéo võ thần, để hắn ta tại hội nghị 8 nước ủng hộ nước Oa. Một khi được võ thần ủng hộ, đại hạ chắc chắn diệt vong. Tài sản, lãnh thổ của đại hạ, cả đàn bà đều là của chúng ta. Thù của em con cũng có thể báo được. Vâng, thưa cha. Chu Đào, ngươi là con cờ hó trung thành của ta, hôm nay hãy cùng ta đến Thần Vũ Điện bái kiến võ thần. Tô gia. Khuynh Thành, con nhất định phải ly hôn với tên phế vật Trần Phàm đó. Con đã nói là con không muốn rồi mà. Ngươi đang làm cái gì vậy? Ngươi cầm lấy đi. Ngươi vậy mà còn mặt mũi quay về. Ta khuyên ngươi mau chóng ly hôn với chị ta đi, rút khỏi Tô gia. Ngươi dám rút kiếm với Sơn Bản tiên sinh, nếu không phải đại soái ra mặt, Tô gia chúng ta đã bị ngươi liên lụy rồi. Đúng vậy, lần này có đại soái, lần sau thì sao? Ngươi cứ thích gây họa như vậy, sớm muộn gì cũng sẽ gây họa đến chúng ta. Đại hạ, sao có thể để một tên oa nhân sỉ nhục, ai quan tâm chứ? Thiên hoàng đã triệu tập hội nghị 8 nước, đại hạ của các ngươi sẽ sớm bị tiêu diệt. Sơn Bản Thứ Lang nói đúng, người đại hạ các ngươi đúng là hèn hạ, quả đúng là thấp kém hơn người khác. Ngươi, nếu ngươi đã khinh thường đại hạ, vậy thì cút khỏi đại hạ. Trần Phàm, chán sống rồi phải không? Tô San San, sao cô có thể nói như vậy? Cô banh ai vậy? Ta banh lẽ phải. Ngươi, được lắm, đúng là cùng chung một ổ, không thể ngủ hai loại người. Ta vốn còn muốn dẫn các ngươi đi gặp võ thần, bây giờ xem ra cho dù hai người các ngươi cầu xin ta cũng không thể nào được. Võ thần, chủ thiếu gia, ngươi nói là thiên hạ đệ nhất cao thủ, trưởng môn Thần Vũ Điện, võ thần, hắn không phải đã mất tích 3 năm rồi sao? Đúng vậy, chính là võ thần đại nhân. Võ thần đại nhân đã tái xuất giang hồ. Ngày mai toàn bộ Vũ Thần Điện sẽ tụ họp, tổ chức đại lễ xuất sơn cho võ thần đại nhân.
Sơn Bản Nhất Lang vương tử mời ta cùng đi, ta liền nghĩ đến Tô gia các người. Thật sao Chu ca, tuyệt quá. Chỉ cần Tô gia, chúng ta có thể bám víu được võ thần, chúng ta sẽ trở thành nhất lưu thế gia. Khuynh Thành, nếu con chọn ở bên Trần Phàm, con đừng hối hận đấy. Con không hối hận. Đại điển xuất sơn yến tiệc đỉnh cấp như vậy, không phải hạng người như các ngươi, mèo mà gà đồng nào cũng có thể vào được. Cơ hội lần này khó có được, Tô gia các ngươi thật may mắn. Quả nhiên là Chu đại luật sư. Tên phế vật đó, cả đời cũng không theo kịp gót chân của ngươi. Mẫu thân, có lợi ích gì cho chúng ta chứ? Đỉnh cấp thế gia đều từng nhận được sự trợ giúp của Thần Vũ Điện. Chỉ cần lần này chúng ta giúp Sơn Bản tiên sinh có được sự ưu ái của võ thần đại nhân là có thể trở thành đệ nhất thế gia. Nếu nói như vậy, chẳng phải ta có thể trở thành danh nhân thế giới sao? Đúng vậy. Thần Vũ Điện không chứa chấp kẻ bán nước. Người bớt giả vờ giả vịt ở đây. Đại hạ diệt vong là chuyện sớm muộn. Ta bất quá chỉ mưu cầu tương lai, có tội gì chứ? Chu ca nói đúng. Quản chi đại hạ hay không đại hạ, chỉ cần có lợi cho Tô gia chúng ta, diệt thì diệt thôi. Tô San San, người quá đáng rồi. Tô San San nghĩ đều là vì tương lai Tô gia. Sao lại quá đáng? Ngược lại là ngươi, đi theo tên phế vật Trần Phàm này, nhất định sẽ chẳng được gì. Các ngươi. Vậy sao? Vậy ngươi hãy về nói với Sơn Bản Nhất Lang của ngươi, ta sẽ không ủng hộ hắn, càng không cấu kết với Hoa Quốc. Tại hội nghị 8 nước, kẻ bị chọn diệt vong nhất định là Hoa Quốc. Trần Phàm, ngươi có biết mình đang nói gì không? Ai không biết còn tưởng ngươi là võ thần đấy. Ngươi bây giờ chỉ còn cái miệng này thôi. Ngươi ngay cả cửa xuất sơn đại điển cũng không vào được, còn ở đây khoác lác. Ai nói ta không vào được? Ngươi nói lời này, ngay cả bản thân ngươi cũng không tin chứ? Ta tin. Trần Phàm, chúng ta đi. Tên phế vật vô dụng, chỉ biết nói lời bẩn thỉu. Khuynh Thành, nàng yên tâm, ta biết chàng ở trong đó nói những lời ấy đều là để bảo vệ ta, nhưng chàng thật sự không cần phải vì ta mà gắng gượng. Nàng không tin ta, chàng bảo ta làm sao tin chàng được? Ta tin chàng là võ thần sao? Hay là tin chàng có thể tham gia xuất sơn đại điển? Khuynh Thành hiện tại đang kích động. Nếu ta nói ta là võ thần, nàng nhất định sẽ không tin. Nếu chàng thật sự muốn đi, tối nay ta có thể dẫn chàng đi thử xem. Tham kiến Sơn Bản Nhất Lang vương tử. Tối nay, nhiệm vụ của các ngươi là lôi kéo võ thần. Nếu thành công, thiệp mời của hội nghị 8 nước, mỗi người các ngươi đều có một cái. Vâng. Tên phế vật Trần Phàm kia không phải nói muốn đến sao? Sao không thấy hắn đâu? Hắn một tên phế vật chỉ biết khoác lác, làm sao có tư cách đến đây? Vậy sao? Ngươi thật sự dám đến à? Đến rồi thì sao? Cửa xuất sơn đại điện này ngươi cũng chẳng vào được. Hắn không được thì còn có ta. Ngươi thật sự muốn giúp tên phế vật này sao? Hắn không phải phế vật, hắn là chồng của ta. Ngươi, được lắm. Ngươi ăn bám đúng là xuất thần nhập hóa. Đứng lại. Ta nhận ra ngươi rồi. Ngươi chính là kẻ suốt ngày kêu gào muốn lấy mạng đệ đệ của ta. Nơi này há là nơi ngươi có thể đến. Cút xéo. Ngươi là cái thá gì? Tránh ra. Dám nói chuyện với Sơn Bản Nhất Lang vương tử như thế này. Cái chân thối của tên quỷ này, các ngươi thích liếm, ta đây không thích. Thật không thể tưởng tượng được. Ta muốn xem thử các ngươi vào đây bằng cách nào. Kinh đô Lý gia đến. Hoan nghênh.
Hoa Quốc Sơn Bản Nhất Lang Vương Tử đến. Hoan nghênh, Sơn Bản Nhất Lang Vương Tử. Quả nhiên là Sơn Bản Nhất Lang Vương Tử. Người khác đến chỉ trao miệng, vương tử đến lại cung kính cúi đầu. Sự chênh lệch này cũng quá lớn. Xin ngài xuất trình thân phận. Ta là thiếu tướng quân đại hạ. Chỉ là thiếu tướng thì sao? Muốn vào Thần Vũ Điện, ít nhất cũng phải là đại tướng trở lên mới được vào. Nếu người chỉ là thiếu, xin mời quay về. Cái này gọi là gì nhỉ? Tự dứt lấy nhục nhã. Thật mất mặt. Những người này chẳng phải rất giỏi ăn bám sao? Sao lại vô dụng thế này? Quả nhiên, người đại hạ các ngươi toàn là loại cứng miệng. Thật mất mặt. Một tên tướng quân nhỏ nhoi mà dám tự cao tự đại như vậy. Thật nực cười. Xin lỗi Trần Phàm, không thể đưa ngươi vào được, chúng ta đi thôi. Không sao, ngươi yên tâm, còn có ta. Trần Phàm, ngươi, tiên sinh, đừng chắn đường ở đây. Xin mời rời đi, đừng giãy giụa nữa. Mau về nhà tắm rửa ngủ đi. Thần Vũ Lạnh tại đây, ai có thể cản ta? Gặp Thần Vũ Lạnh như gặp đại soái, mau quỳ xuống. Cái gì? Thần Vũ Lạnh? Sơn Bản Nhất Lang Vương Tử, ngài đừng lo, lệnh bài trên tay hắn là giả. À đúng rồi, lần thẩm phán trước hắn cũng cầm cái này. Đây là lệnh bài giả. Trần Phàm, làm giả Thần Vũ Lạnh là trọng tội. Khuynh Thành, ngươi yên tâm. Xem đủ chưa? Quý tân hữu Thần Vũ Lạnh đến. Vừa rồi là ta mạo phạm, hai vị mời vào bên trong. Ngươi dám đẩy ta? Ngươi, ý gì đây? Cái gì? Ngươi không phải nói với ta Thần Vũ Lạnh của Trần Phàm là giả sao? Tối nay có nhiều nhân vật lớn đến vậy, nhất định có người nhận ra lệnh bài này. Chi bằng chúng ta vào trong vạch trần Trần Phàm đó, làm ầm chuyện lên. Một là để bọn họ đến giám định thật giả của lệnh bài này, hai là biểu diễn một phen trước mặt võ thần. Nếu có thể lấy việc này mà được võ thần chú ý, thì kế hoạch lôi kéo võ thần của ngài chẳng phải càng dễ dàng hơn sao? Thằng nhóc nhà ngươi, ta tin ngươi lần cuối này. Chư vị, hôm nay là đại điển xuất sơn của võ thần. Còn 5 phút nữa, đại trưởng lão Lý Trung Đường sẽ đích thân đến đây mời võ thần ra. Hy vọng chư vị có thể tận hứng mà về. Khoan đã. Hôm nay là một ngày tốt lành, nhưng mà không ngờ rằng có một người dựa vào một cái Thần Vũ Lạnh giả mạo mà trà trộn vào đây. Ta muốn hỏi chư vị ở đây một câu, có ai quản chuyện này không? Giả mạo Thần Vũ Lạnh bài, ai to gan thế? Ai vậy? Đứng ra đây. Người này, con chuột hôi này, hắn chính là Hắn tên là Trần Phàm, là một tên ở rể của Tô gia. 3 năm nay ở Tô gia ăn không ngồi rồi, chẳng làm nên trò trống gì. Vị này là thê tử của hắn, Tô Khuynh Thành, chỉ là một thiếu tướng nho nhỏ của đại hạ. Cái gì? Ở rể sao? Tô Khuynh Thành à? Ta nhớ nàng ta chỉ là một vị tướng mới nhậm chức thôi mà. Người như nàng ta sao có thể có được Thần Vũ Lạnh, lại sao có thể có tư cách vào yến tiệc này chứ? Ngươi đã thấy Thần Vũ Lạnh bài thật chưa, mà dám nói đây là giả? Còn về tư cách,
Người cứ việc hỏi Lý Trung Đường. Yến tiệc này, ta không đến hắn dám bắt đầu sao? Đúng là quá phóng túng. Chư vị ở đây, có ai nhận ra thần vũ lạnh bài không? Có thể ra phân biệt một chút không? Để ta. Được thôi. Trần Phàm, Lý lão là trọng thần của đại hạ. Ông ấy chắc chắn đã từng thấy thần vũ lạnh bài. Lạnh bài này vân lộ rõ ràng, sắc màu tươi sáng, còn có khắc ấn của đại soái ở trên, giống hệt lạnh bài thật. Cái gì? Nhưng mà phía sau lạnh bài này lại có thêm một đường vân vàng. Cái này lão phu chưa từng thấy bao giờ. Nếu như có điểm khác biệt, vậy chắc chắn là hàng giả. Trần Phàm, ngươi còn gì muốn nói nữa không? Ngươi chắc chắn không nhìn nhầm chứ? Lão phu từng tận tay sờ thần vũ lạnh bài, rõ từng chi tiết. Sao có thể nhìn nhầm? Nó có thêm một đường vân vàng, chính là có thêm. Đây là chí tôn thần vũ lạnh, đương nhiên có thêm một đường vân vàng. Lão phu lăn lộn trên triều đường mấy chục năm, chưa từng nghe nói có chí tôn thần vũ lạnh. Thứ không biết giống ngỏng, dám mạo phạm đại trưởng lão. Người tới, bắt hắn lại cho ta, giao cho đại trưởng lão tự mình xử lý. Khoan đã, là ta đưa phu quân tới đây. Nếu chàng thật sự có tội, cũng nên để ta gánh chịu thay chàng. Không sao đâu, thần vũ lạnh này quả đúng là thật. Ngỏm đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Ngươi có thể trốn sau lưng nữ nhân được một lúc, nhưng trốn cả đời được sao? Biết điều thì ngoan ngoãn cúi đầu nhận tội chịu trói. Muốn bắt ta, tất cả các ngươi ở đây đều không có tư cách. Cầm miệng. Loại lời này mà ngươi còn nói được ra? Họa từ miệng mà ra, đừng để đến lúc liên lụy đến Tô gia chúng ta. Mọi người đều làm chứng đấy. Những lời này đều là Trần Phàm nói, không liên quan gì đến Tô gia chúng ta đâu nhé. Là lỗi của ta, Trần Phàm chàng không cố ý. Muốn phạt thì phạt ta đi. Liếm sạch chỗ này đi, ta sẽ thả các ngươi. Mọi người nói xem, liếm hay không? Liếm đi, liếm mau lên. Được thấy mỹ nữ liếm quần cũng là một thú vui tào nhã đấy. Liếm rồi mới được đi. Liếm đi. Lại đây, Sơn Bản Nhất Lang Vương tử, làm tốt lắm. Ngươi tìm ngỏm. Trần Phàm, ta không sao. Chỉ là sự việc vượt ngoài dự liệu của ta. Nếu vì ta mà chàng bị thương, ta sẽ hối hận cả đời. Trần Phàm, ngươi đúng là ăn bám cả đời mà. Tô Khuynh Thành, đại trưởng lão sắp đến rồi. Không liếm nữa thì sẽ không còn cơ hội đâu. Liếm đi. Được. Ta. Lại đây, chỗ dưới của ta rất ngon đấy. Ngon hơn chồng ngươi gấp nhiều lần. Trần Phàm, chàng quá xung động rồi. Ngươi ngỏm chắc rồi. Ngươi dám đá ta? Đợi đại trưởng lão đến, ta sẽ lăng trì ngươi cho đến ngỏm. Đại trưởng lão đến. Bái kiến đại trưởng lão. Đã xảy ra chuyện gì? Đại trưởng lão, ngài đến thật đúng lúc. Có kẻ dám công khai gây rối, không chỉ nhặt được một cái thần vũ lạnh giả, mà còn đánh Sơn Bản Nhất Lang Vương tử bị thương. Ngài nhất định phải làm chủ. Ai dám ngông cuồng như vậy? Là ngài sao? À đúng rồi, đại trưởng lão. Hắn chỉ là một tên phế vật ở rể, không đáng để ngài dùng chữ ngài với hắn đâu. Ngài nhất định phải trừng trị hắn thật nặng. Ngài nhất định phải cho chúng ta được thấy uy phong của ngài. Ta sẽ cho ngươi thấy uy phong của ta ngay bây giờ. Đại trưởng lão, ngài đây là có ý gì? Hắn dám làm càn ở nơi trọng yếu như thế này.
Đây là bất kính với thần Vũ Điện, bất kính với võ thần. Đúng vậy đại trưởng lão, ngài có nhầm lẫn gì không? Đại trưởng lão ngài xem, cái thần vũ lạnh giả này là do hắn mang tới. Đồ cờ hó mù mắt. Chí tôn thần vũ lạnh, vật về đúng chỗ. Tạm thời đừng để lộ thân phận của ta. Võ thần cảm thấy vô cùng tức giận trước hành vi bất kính với chí tôn thần vũ lạnh của các ngươi. Cho nên buổi lễ xuất sơn tối nay, võ thần sẽ không xuất hiện. Muốn trách thì các ngươi cứ trách bọn họ đi. Đều tại bọn họ khiến chúng ta hôm nay không được gặp võ thần. Các ngươi mới là lũ chuột cặn bã. Cút ra ngoài. Người đâu? Đừng, đại trưởng lão, chúng ta đi. Đúng, ta đi. Chúng ta đi thôi. Ta không đi. À, ta còn chưa liếm cho ta. Ta không đi. Hai vị, tối nay xảy ra chuyện không vui, mong hai vị lượng thứ. Ta đã chuẩn bị một bàn tiệc rượu ngon, kính xin hai vị nể mặt. Đại trưởng lão khách sáo rồi. Trần Phàm, vậy chúng ta đi thôi. Được thôi. Sao Trần Phàm lại có thần vũ lạnh được? Thật không thể tin được. Đúng vậy, nếu không phải hắn lấy thần vũ lạnh, tối nay chúng ta đã được gặp võ thần rồi. Trần Phàm, đáng ngỏm mà. Vương tử bớt giận, lão tử sắp tuyệt tự rồi. Các ngươi còn ở đây nói mấy lời vô nghĩa này có ích gì chứ? Ngài bớt giận. Chúng ta cũng không biết. Trần Phàm chỉ là một tên ở rể, sao hắn có thể có thần vũ lạnh được? Đúng vậy Sơn Bản Vương tử, chuyện này cũng không thể trách hết chúng ta được. Ngươi câm miệng cho ta. Tối nay ta đã đắc tội với võ thần rồi. Mấy tên các ngươi phải nghĩ cách hòa giải mối quan hệ giữa ta và hắn cho ta. Nếu không, thư mời tham dự hội nghị 8 nước này. Các ngươi đừng hòng ai có được. Đợi ta diệt đại hạ quốc các ngươi, các ngươi sẽ cùng đại hạ cùng xuống mồ thôi. Sơn Bản Nhất Lang Vương tử, thật sự không nên làm vậy. Chu ca, huynh mau nghĩ cách đi. Sở dĩ võ thần đại nhân nổi giận là vì chúng ta bất kính với thần vũ lạnh. Người hiện đang giữ thần vũ lạnh là tên Trần Phàm đó, cho nên chúng ta chỉ cần xin lỗi Trần Phàm, nịnh nọt hắn, để hắn ra mặt. Võ thần nói không chừng sẽ nguôi giận. Ý của ngươi là muốn ta xin lỗi tên phế vật đó sao? Bây giờ chỉ còn cách này thôi. Nếu không, kế hoạch lôi kéo võ thần đại nhân của ngài sẽ không bao giờ có thể thực hiện được nữa. Đúng vậy, chúng ta có thể đợi gặp được võ thần đại nhân, rồi trả thù tên phế vật đó. Đại hạ quốc có câu, người làm đại sự không câu nệ tiểu tiết. Lần này ta nhịn. Ta sẽ đi tìm Trần Phàm một lần nữa. Không ngờ đại trưởng lão lại hiếu khách như vậy, tặng chúng ta nhiều quà thế này, nhưng vẫn chưa gặp được võ thần. Không sao, sớm muộn gì cũng gặp được. Mẹ, Khuynh Thành, mẹ quỳ xuống cho con. Mẹ làm gì vậy? Khuynh Thành, mẹ tối qua không nên nhắm vào con và Trần Phàm như vậy. Con hãy tha thứ cho chúng ta. Phải chị anh rể, chúng ta biết lỗi rồi. Mẹ đứng lên đi. Nếu con không tha thứ, mẹ quỳ đến ngỏm. Được rồi, vậy cứ quỳ đi. Trần Phàm, mẹ là trưởng bối, sao ngươi có thể nói như vậy? Sao có thể để mẹ cứ quỳ mãi như vậy? Nghe thấy chưa, mau đứng lên. Trần Phàm hiền tế, tối qua mẹ đã lú lẫn rồi. Ta đã đặt chỗ ở nhà hàng đắt nhất để đích thân tạ lỗi với hai con. Nếu không lầm thì Sơn Bản Nhất Lang và Chu Đào cũng ở đó đúng không? Họ cũng muốn đích thân xin lỗi hai con. Chị đi đi.
Trần Phàm, anh thấy sao? Được thôi, đã có kẻ muốn làm chó thì cho chúng một cơ hội. Mẹ, cứ nhịn đi. Chúng không vanh váo được bao lâu đâu. Đến rồi, mời vào chỗ. Không cần. Ta muốn các ngươi mời ta vào chỗ. Đương nhiên. Tốt. Ta thích nhất là mời người ngồi vào chỗ. Trần Phàm tiên sinh, hôm nay mời ngài đến. Thực ra có một việc muốn bàn bạc hợp tác với ngài. Chị biết nhà hàng này khó đặt chỗ thế nào không? Chỉ riêng việc đặt trước đã phải xếp hàng 3 tháng sau rồi. Phải nhờ đến đích thân vương tử Sơn Bản Nhất Lang mới có thể chen chân vào được một bàn. Phải đó Khuynh Thành. Hôm nay hai người tha hồ mà thưởng thức. Sơn Bản vương tử đã đặc biệt dặn dò vận chuyển nguyên liệu từ nước ngoài về. Nhà hàng thì tốt thật, nhưng có vài người thật sự khiến người ta mất hứng. Ngươi cái gì? Thành đại sự không câu nệ tiểu tiết. Trần Phàm tiên sinh, mời dùng trà. Trần Phàm tiên sinh, ngọc lộ trà đến từ đất nước Hoa của chúng ta. Hương vị thế nào cũng được. Có thể ngửi thấy hương hoa, hương thơm ngào ngạt. Đó là do nước quá nóng, nhiệt độ nước vừa phải. Sao không uống? Không khát. Trần Phàm tiên sinh, nếu ngài biết lai lịch của loại trà này, e rằng sẽ không có thái độ như vậy. Ta xin được nghe. Loại trà này đến từ nước Hoa của chúng ta. Trà ngọc lộ, 30.000 đồng một cân. Những chồi non được sản xuất trải qua nhiều công đoạn mới có thể sản xuất được 1 cân. Quả thực là trà ngon. Chỉ cần nhấp một ngụm là có thể sánh ngang 1 tháng tiền sinh hoạt của người đại hạ các người. Tốt lắm. Nước là đến từ nước Hoa của chúng ta. Nước suối cao cấp, đúng là chịu chơi. Còn về chén trà là đến từ Thiên Hoàng ban tặng. Vật dụng hoàng gia. Vật dụng hoàng gia đấy. Trần Phàm tiên sinh, có thể dùng chén trà này của chúng ta, lại thêm trà ngọc lộ của chúng ta, uống một ngụm sẽ là 3 đời có phúc. Ta tin rằng ngài nhất định sẽ kinh ngạc lắm. Sơn Bản Nhất Lang, ngươi lầm rồi. Chén trà này nếu ta uống mới là vinh hạnh của nó. Trần Phàm, ngươi có biết mình đang nói gì không? Trần Phàm, ở đây trước mặt Sơn Bản vương tử còn dám giả vờ khoác lác. Ta thấy xấu hổ thay Tô tướng quân, thật mất mặt. Trần Phàm, không ngờ ngươi làm việc vẫn không đáng tin cậy như vậy. Trong trường hợp này còn dám nói lời ngông cuồng. Ngươi có ý gì? Cố ý làm mất mặt người nhà họ Tô sao? Trần Phàm hắn không có gì cả. Mẹ nói đúng. Hắn làm sao được uống thứ tốt như vậy? Ta thấy hắn là không muốn nể mặt nhà họ Tô chúng ta. Trần Phàm tiên sinh, làm người không thể chỉ nói khoác lác. Xem ra các người thật sự chưa từng thấy thứ gì tốt. Cái hộp trà này có nhận ra không? Ta thấy khí thế của ngươi không nhỏ. Chỉ vậy thôi. Cùi bắp thế này, bên trong đựng trà phải không? Anh rể, anh định dùng cái thứ đồ bỏ đi này để so sánh với chén trà hoàng gia của Sơn Bản Nhất Lang vương tử hả? Đúng là nằm mơ mà.
Trần Phàm, anh làm ta quá thất vọng. Nhà họ Tô chúng ta là đại gia tộc, cần là một thái độ. Không có chính là không có. Sao có thể lừa bịp để khoe khoang? Trần Phàm tiên sinh, trà ngọc lộ của nước Hoa chúng ta nổi tiếng quốc tế, lại thêm chén trà hoàng gia, hai thứ cộng lại, giá trị của nó đã vượt quá tiền triệu rồi. Còn thứ anh đang cầm, cái thứ đồ bỏ đi này, e là nhặt được từ cái hố đất nào đó. Cái hộp này, giá trị của nó không thể đo lường bằng tiền, cũng vượt xa sức tưởng tượng của các ngươi. Nghe này, còn vượt xa sức tưởng tượng. Trần Phàm, hãy so sánh với chén trà hoàng gia, cùng lắm cũng chỉ đáng vài đồng thôi. Sao có thể so với Sơn Bản Vương Tử được? Cái hộp trà này chính là hộp trà ngự dụng thời Tân, trị giá 100 vạn. Ngươi là đang đem những người ngồi đây coi như kẻ ngốc sao? Chuyện này, sao vậy mẹ? Có vấn đề gì sao? Vũ quá thiên thanh vân phá xứ, thiên phong bích ba, thúy sắc lai. Cái này thật sự là hộp trà thời Tân sao? Mẹ, sao mẹ lại banh vực tên phế vật này? Đúng vậy dì Tô, cái này có phải là thật không? Ngươi nói gì đi chứ? Giả thân giả quỷ. Được, vậy ta sẽ xem xét kỹ lại. Cái này rõ ràng là đồ giả. Bạc thai tế díu, khai phiến đây chính là đồ thật. Trần Phàm, cái này của ngươi làm cũng khá giống thật đấy. Đồ giả ở đâu ra? Trà này, Trần Phàm, đây là trà gì? Sơn Bản Nhất Lang, đây chính là hộp trà thời Tân. Ngươi ngay cả tay nghề của tổ tông Từ Phúc cũng không nhớ sao? Ngươi láo xược. Trần Phàm, ngươi đừng tưởng rằng lấy đồ giả đựng chút trà rơi là có thể qua mặt được. Có phải đồ giả hay không, hắn tự nhiên biết. Nếu thật sự là đồ giả, Sơn Bản Nhất Lang vừa rồi cũng sẽ không nhìn đến say mê như vậy. Chỉ là ngươi làm giả rất tinh xảo, ta chỉ là nhìn thêm vài lần thôi, ta xem chưa chắc. Sơn Bản Nhất Lang, ngươi nghĩ ta bơ vơ một mình, không bối cảnh, không nhân mạch, cho dù có chút cơ duyên nào đó mà có được cổ vật chân quý này, nên mới muốn nói thật thành giả. Ta nói không sai chứ? Chỉ là ngươi không ngờ Chu Đào tên không biết nhìn người này lại đem nó làm vỡ. Tiếc cho hai lạng đại hồng bào của ta. Trần Phàm, ngươi bớt ở đây đảo điên nói bậy. Còn đồ gốm thời Tân, bên trong đựng là đại hồng bào, cũng chỉ là loại hàng chợ, vài nghìn đồng một cân. Đúng vậy, Trần Phàm, lần sau khoác lác thì chuẩn bị trước bản thảo đi, tránh để hở trăm chỗ, khiến người ta cười cho. Ta vẫn là lần đầu nghe nói ngọc lộ của Hoa Quốc này lại có thể hơn được đại hồng bào ở Vũ Di Sơn này. Cờ hó nhà quê vẫn là cờ hó nhà quê, loại trà bỏ đi này cũng lấy ra làm bảo bối. Đừng nói là 2 lạng, bản vương tử chính là bồi ngươi 20-30 cân cũng có khó gì. Cầm miệng. Ngươi vừa nói gì? Đại hồng bào nơi nào? Xem ra não ngươi không chỉ để trưng bày, mà ngay cả tai mắt cũng không tốt rồi. Trà này lá xanh viền đỏ, tự nhiên là chí phẩm Vũ Di Sơn, đại hồng bào cổ thụ. Ngươi nói cái gì? Đại hồng bào cổ thụ? Không thể nào. Đại hồng bào cổ thụ lần cuối xuất hiện là vào 18 năm trước. Có người bỏ ra cái giá trên trời 5 triệu đô la Mỹ mới mua được vỏn vẹn 20 gram. Đồ vô dụng nhà ngươi, sao có thể có loại hàng tồn kho cấp bậc này được? Chí tôn trong trà, đây tuyệt đối là món quà đỉnh nhất rồi. Không ngờ Trần Phàm này âm thầm lặng lẽ lại lấy ra loại trà quý giá như vậy.
Phải đó, Trần Phàm này quả nhiên bất phàm. Không thể nào, với thân phận con rể nhà họ Tô của ngươi, làm sao có thể có được bảo vật tuyệt thế như vậy? E rằng là từ đâu đó trông chỉ về chứ. Vương tử Sơn Bản Nhất Lang, chồng ta, làm việc chăm chỉ, 3 năm nuôi gia đình, tuyệt đối không phải loại người mà ngài nói. Sơn Bản Nhất Lang, ngài cứ khăng khăng nói trà của ta là đồ ăn cắp. Ta lại muốn hỏi xem, nhà nào có vốn để cất giữ loại này? Hoa quốc các ngài có thực lực này sao? Chú ý từ ngữ của ngươi. Hộp trà đời Tân này còn tồn tại không quá 60 mấy cái. Hộp trà của ta dù đến nhà ai cũng là bảo vật truyền đời. Cho dù hộp trà này vỡ, một mảnh xanh sứ cũng đáng giá hơn cái đồ dùng của Thiên Hoàng nhà các ngài. Loại trà này là sản phẩm của Đại Hồng Bào cổ thụ núi Vũ Di, được gọi là Tước Thiệt Đại Hồng Bào, mỗi năm sản xuất không quá 8 lạng. Ta thấy ngài không có mạnh hưởng rồi. Ngươi không ngờ cuối cùng lại là nhà họ Tô nhìn lầm. Quốc bảo quý giá này lại để nhà họ Tô hủy hoại như vậy. Đúng là một vở kịch hay. Tiếc là trà này là giả. Chu Đào, đừng có tiếp tục làm càn nữa. Ngươi còn muốn nói gì nữa? Trần Phàm, ngươi có thể lừa được người khác, nhưng không lừa được ta. Đại Hồng Bào cổ thụ. Chu Đào, ngươi đã thấy Đại Hồng Bào cổ thụ thật chưa? San San vừa mới nói rồi, năm đó có người trả giá 5 triệu một cân, cuối cùng cũng chỉ mua được vỏn vẹn 20 gram. Thế ra làm sao có thể không thích? Đây chính là thứ ngàn vàng khó cầu. Bao nhiêu người hận không thể bỏ ra số tiền lớn chỉ để nếm thử một ngụm. Còn việc bị các loại trà danh tiếng khác thay thế càng là chuyện hoang đường. Đại Hồng Bào cổ thụ là trà tôn quý nhất thiên hạ. So sánh nó với các loại trà danh tiếng khác đặt cùng một chỗ, quả thực là sự sỉ nhục đối với Đại Hồng Bào cổ thụ. Sao có thể thay thế nó được? Đại Hồng Bào cổ thụ thật sự đã bị cấm hái rồi, tuyệt đối không xuất hiện lưu thông trên thị trường. Nói như vậy, trà của Trần Phàm này, may mà có Chu Đào kịp thời vạch trần trò hề của tên nhóc này. Nếu không thì hôm nay mỗi người ở đây đều sẽ bị ngươi lừa gạt. Trần Phàm, hắn nói là thật sao? Không sao. Chu Đào, ngươi thật sự chắc chắn 6 cây cổ thụ đó từ nay không thể hái nữa sao? Nếu ngươi cứ xoắn xuýt như vậy, ta không ngại nói cho ngươi biết, hiện nay Đại Hồng Bào cổ thụ đã không còn là thứ mà người giàu bình thường có thể hưởng dụng được nữa. Nhưng mà nhìn khắp bốn bể, vẫn còn không ít người có thể hưởng dụng mà. Biết vậy là tốt, nhưng mà ít nhất cũng phải là người giàu nhất thế giới, hoặc nguyên thủ quốc gia. Nhân vật cấp bậc này ở trong đại hạ cũng chỉ có những người đứng trên đỉnh cao của đại hạ, hoặc là con cháu đích tôn của 3 đại gia tộc đứng đầu mới có khả năng được ban tặng. Ngươi là cái thá gì? Nguyên thủ quốc gia hay là người giàu nhất thế giới? Ngươi chắc chắn ta không phải là người sở hữu 1/4 nhỏ của Đại Hồng Bào cổ thụ sao? Nguyên thủ quốc gia hay là người giàu nhất thế giới? Ngươi chắc chắn ta không phải là người sở hữu 1/4 nhỏ của Đại Hồng Bào cổ thụ sao? Ta không phải nguyên thủ quốc gia, người giàu nhất thế giới sao? Cầm miệng. Loại lời này ngươi cũng dám nói ra? Không sợ họa từ miệng mà ra, đến lúc đó liên lụy đến Tô gia chúng ta sao? Mẹ, người đừng giận. Có vài người đến lúc này rồi vẫn là ngỏm đến nơi còn cứng miệng. Mọi người ở đây đều có thể làm chứng cho chúng ta là tự hắn muốn ngỏm, không liên quan gì đến Tô gia chúng ta đâu. Tô San San, người câm miệng. Chẳng lẽ ngươi muốn nói ngươi là con cháu đích tôn của 3 đại gia tộc đứng đầu đại hạ? Ta nói cho ngươi biết, 3 đại gia tộc đứng đầu không có họ Trần. Hay là muốn nói ngươi là người đứng đầu tổ chức mạnh nhất thế giới Thần Vũ Điện, vị võ thần đại nhân, chiến công hiển hách,
Quyền thế ngập trời kia. Đúng vậy. Ta chính là võ thần của Thần Vũ Điện. Mẹ, con không nghe lầm chứ? Hắn nói hắn là võ thần. Ngươi nói ngươi là võ thần. Trần Phàm, ngươi coi chúng ta đều là kẻ ngu sao? Ngươi thật to gan, dám mạo danh võ thần đại nhân. Võ thần đại nhân là ai? Đó là bang chủ của thiên hạ đệ nhất bang phái. Ngươi ngay cả vị đó cũng dám mạo danh, ngươi thật sự là chán sống rồi. Ta thấy có vài người bị vạch trần đến tận đáy quần rồi. Chó cùng rứt dậu, loại lời nói dối gì cũng dám nói ra. Ngươi cũng xứng đáng bàn luận về võ thần sao? Trần Phàm tiên sinh, ta có một đề nghị. Giữa chúng ta, liệu có thể gạt bỏ hiềm khích cũ, thiết lập một sự hợp tác tốt đẹp hay không? Thế nào? Hợp tác với ta sao? Các ngươi còn chưa xứng. Trần Phàm tiên sinh, hà tất phải khước từ vinh hoa phú quý ở ngoài cửa chứ? Đừng tưởng ta không biết các ngươi nghĩ gì trong lòng. Chẳng phải là muốn lấy lòng ta, lợi dụng võ thần lạnh trong tay ta để giúp các ngươi liên lạc với võ thần, làm cầu nối sao? Khuynh Thành, còn ăn nữa không? So với những thứ ở ngoài kia, bây giờ ta càng muốn về nhà ăn đồ anh tự tay làm hơn. Được thôi, chúng ta đi thôi. Khoan đã, Trần Phàm tiên sinh, ta còn có lời muốn nói với anh. Tối hôm qua là ta đã làm những chuyện có lỗi với hai người. Hai cái tát vừa rồi coi như là ta trả lại cho anh và Tô Khuynh Thành. Ta sai rồi. Ta xin lỗi hai người. Đúng vậy, Trần Phàm, chúng ta đã sai rồi. Ngài đại nhân đại lượng, cứ coi chúng ta như một cái rắm mà bỏ qua đi. Chị ơi, anh rể ơi, hai người hãy tha cho chúng ta đi. Lão thân cũng xin lỗi hai người. Muốn xin lỗi chúng ta? Được thôi. Thật sao? Với điều kiện là từng người các ngươi phải chui qua háng ta. Ngươi sao? Thế này đã không chịu nổi rồi. Tối qua khi ngươi sỉ nhục Khuynh Thành, chẳng phải còn rất hung hăng sao? Bây giờ mới chạy đến xin lỗi. Muộn rồi. Trần Phàm, chúng ta đặc biệt thiết kín để tạ lỗi với anh. Anh đừng có quá đáng như vậy chứ. Xin lỗi. Sơn Bản Nhất Lang, ngươi tưởng xin lỗi là có thể rửa sạch tội lỗi của ngươi sao? Các ngươi sau lưng vẫn sẽ đối với Đại Hạ Quốc tiến hành xâm lược và uy hiếp. Chúng ta không cần sự hợp tác hữu nghị này. Muốn ta dẫn các ngươi đi gặp võ thần? Bỏ ngay cái suy nghĩ đó đi. Trần Phàm, anh có ý gì? Chẳng phải các ngươi đều tò mò tại sao ta có thần vũ lạnh này sao? Võ thần nói, kiên quyết chống lại sự xâm lược và uy hiếp của nước Hoa, mới có thể bảo vệ quốc gia của chúng ta, an toàn của nhân dân. Đó là trách nhiệm của hắn, cũng là sứ mệnh của hắn. Cho nên, đừng phí sức nữa. Trần Phàm, ngươi dám lừa ta? Cặn bã. Ta đã nói rồi mà, tên phế vật này làm sao có thể được đại soái ưu ái chứ? Hóa ra là gặp vận may thôi. Hỗn xược, lại dám tin lời ma quỷ của anh. Sơn Bản vương tử, hắn dám đùa dẫn chúng ta, tuyệt đối không thể dễ dàng bỏ qua cho hắn. Vừa rồi chẳng phải còn cầu xin ta tha thứ sao? Bây giờ đã lộ nguyên hình rồi, bảo chúng ta bồi lễ xin lỗi ngươi. Ngươi cũng xứng sao? Khuynh Thành, thấy chưa? Đây chính là bộ mặt thật của bọn họ. Trần Phàm vốn dĩ không sai. Võ thần tức giận như vậy, đó là bởi vì tối qua các người liên tục nhắm vào và khiêu khích
Đồ cặn bã, ở đây có chỗ cho ngươi lên tiếng sao? Đi theo Trần Phàm tên phế vật này. Ngươi không những không biết xấu, mà còn mặt dày nữa. Trên thế giới này, còn có ai cặn bã hơn ngươi sao? Nói cho hai người biết, hai người ở bên nhau chính là Ngọa Long, Phượng Sô. Đừng tưởng trước mặt ta có thể giả vờ giả vịt, tự cho mình là thanh cao. Người đàn ông này là ai vậy? Sao lại bất lịch sự thế? Thật không ngờ lại vô lễ với phụ nữ như vậy. Thật quá đáng. Hôm nay ta sẽ lột da các ngươi. Dừng tay. Ngươi đang làm gì ở đây vậy? Chỉ là một tên quản lý nhỏ nhoi như ngươi mà dám chắn đường ta. Ngươi không sợ ta lấy mạng ngươi sao? Người đâu? Bắt hắn lại. Nào, ta xem ai dám. Làm gì? Ta là vương tử Hoa Quốc. Các ngươi cái quán này không muốn mở nữa à? Chỗ của ta là nhà hàng cao cấp do 4 nước liên doanh, có quyền miễn trừ của 4 nước. Bất kể là ai gây rối ở đây đều bị xử lý như nhau, và không ai có thể truy cứu trách nhiệm của nhà hàng, kể cả cha ngươi. Hoa Quốc quốc chủ ở đây cũng vậy. Ngươi muốn làm gì? Tống cổ bọn chúng ra ngoài. Trần Phàm, Tô Khuynh Thành, ta sẽ tìm các ngươi. Hai người các ngươi cứ chờ đấy. Sơn Bản tiên sinh. Tiên sinh phu nhân, đã để hai người sợ hãi rồi, không sao. Khuynh Thành, chúng ta đi thôi. Hoan nghênh quý khách lần sau. Sao vậy? Trần Phàm, ta phát hiện ta đã đánh giá thấp anh. Không chỉ mình ta, tất cả mọi người đều đánh giá thấp anh. Anh thật ra không chỉ là một tên ở rể đúng không? Đúng vậy. Ta quả thật không chỉ là một tên ở rể. Anh đừng nói trước. Anh nghe ta nói. 3 năm trước, cha ta nhất quyết muốn ta gả cho anh. Lúc đó, thật ra trong lòng ta rất phản kháng. Sau đó thì sao? Sau đó, ta cố gắng tìm hiểu anh. Cố gắng tìm hiểu cha ta. Ta muốn biết tại sao ta nhất định phải gả cho anh. Cho đến khi cha ta qua đời, ta dường như đã xem cuộc hôn nhân của chúng ta như là di nguyện của cha. Mặc dù ta luôn tự nhận mình là vợ anh, nhưng ta đối với anh lại chẳng có bao nhiêu tình cảm chân thật. Cho đến khi anh ở đại hội thẩm phán, bất chấp sự phản đối của mọi người, cũng muốn vung kiếm về phía Sơn Bản Thứ Lang. Cho đến khi anh tối qua lấy ra thần vũ lạnh, cả hội trường chấn động. Cho đến bây giờ, ta phát hiện ra hình như ta đã yêu anh rồi. Lão công, em yêu chàng. Trần Phàm, này thật khéo ăn nói, lại có thể lừa được cả quản lý nhà hàng. Nếu không thì hôm nay hắn khó thoát khỏi cái ngỏm. Vương tử Sơn Bản Nhất Lang, ngươi chẳng lẽ thật sự có thể nuốt trôi cục tức này sao? Sao có thể chứ? Nếu thần vũ lạnh đã mất hiệu lực, vậy thì Trần Phàm này nhất định sẽ mất đi chỗ dựa. Còn về Tô Khuynh Thành, ta muốn để nàng kết hôn với đệ đệ của ta, làm vật bồi táng cho nó. Vương tử Sơn Bản nói đúng. Trần Phàm nhất định phải ngỏm. Nhưng Khuynh Thành có thể làm vật bồi táng cho đệ đệ ta là phúc phận của Tô gia các ngươi. Chẳng lẽ các ngươi không muốn thăng cấp thế gia sao? Tô Khuynh Thành dù sao cũng là tướng quân của Đại Hạ Quốc. Nếu hành động lỗ mãng, e rằng ảnh hưởng không nhỏ
Trả thù cho đệ đệ ta là một chuyện, còn một nguyên nhân rất quan trọng nữa là ta chính là nhìn trúng thân phận của nàng, tướng quân của Đại Hạ Quốc. Chính vì nhìn thấy điểm này nên ta mới chọn nàng. Phụ thân ta đã lên tiếng. Hội nghị 8 nước sắp bắt đầu. Ngoại trừ Đại Hạ Quốc, các quốc gia khác đều đang lựa chọn quan sát. Nếu Hoa quốc ta muốn có được sự ủng hộ thực lực của các quốc gia khác, thì Hoa quốc ta nhất định phải thể hiện ra sự cường hãn nên có. Vị tướng quân Tô Khuynh Thành của Đại Hạ Quốc này cũng chỉ xứng với vương tử Hoa quốc ta. Minh hôn với Sơn Bản Thứ Lang, các thế lực quốc gia khác nhất định sẽ lựa chọn ủng hộ chúng ta. Ta nói như vậy, mấy người các ngươi có hiểu không? Hiểu rồi. Ngoan lắm. Hóa ra là đi tìm nhà. Vào đi. Tối qua tiên sinh ngủ cùng vợ sao? Vậy sao? Vậy ngươi còn ngửi thấy gì nữa? Còn ngửi thấy mùi của tiên sinh. Không sao chứ? Tiên sinh, có thể đỡ ta dậy không? Được. Tiên sinh, ta thấy phòng hơi lạnh. Lạnh sao? Dĩ nhiên rồi. Lão công, tên khốn đó sàm sỡ em. Tên nhóc ngươi dám sàm sỡ vợ ta. Cô ta tự ngã, ta tốt bụng đỡ cô ta dậy. Sao lại thành lỗi của ta? Lão công, chàng đừng nghe hắn nói bậy, chính là hắn sàm sỡ em, nghe thấy không? Bây giờ ta không muốn nói nhảm với ngươi. Mau theo ta đến chấp pháp đường. Kẻ tung người hứng phải không? Được thôi, ta muốn xem thử chiêu này của ngươi có diễn đến đâu. Nếu đã vậy thì đừng trách ta vô tình. Phu quân, chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Còn thích ra ngoài kiếm chuyện. Nếu ta đoán không nhầm, các ngươi hẳn là sát thủ đúng không? Xếp hạng thứ 8, thứ 9 trên bảng sát thủ. Nói, ai phái các ngươi đến? Không biết tự lượng sức mình. Cùng lên, quỳ xuống. Ngôn xuất pháp tùy. Đây là chiêu thức của võ thần. Ngươi là võ thần. Long xà phu phụ bái kiến võ thần. Nói, ai phái các ngươi đến? Không nói phải không? Vậy thì đành tiễn các ngươi đi gặp Diêm Vương thôi. Ta nói, võ thần là vương tử Hoa quốc Sơn Bản Nhất Lang. Hắn phái chúng ta đến lấy mạng ngài. Võ thần, ngài hãy mau chóng lên đường đi, thê tử của ngài đang gặp nguy hiểm. Cái gì? Sơn Bản Nhất Lang bảo chúng ta cản trở ngài. Mặt khác, đã phái người đi tìm Tô tướng quân rồi. Sơn Bản Nhất Lang, ta thề Trần Phàm ta không lấy mạng ngươi, thề không làm người. Bái kiến võ thần. Lý Trung Đường, lập tức dẫn 3 vạn võ đầu Thần Vũ Điện theo ta tiến quân. Phần mộ của Sơn Bản Thứ Lang. Đệ đệ, lúc mà đệ mất, ca ca không có cách nào cứu đệ. Là ca ca có lỗi với đệ. Nhưng đệ yên tâm, những kẻ đã hại đệ, ta sẽ không tha cho một ai.
Đệ lúc sinh thời chưa lập gia đình. Vậy thì để nữ nhân này xuống gả cho đệ, xuống bồi táng cho đệ. Chờ lát nữa đẩy nàng ta vào quan tài, do hai người các ngươi ra tay. Được. Khuynh Thành, vì Tô gia chúng ta chỉ đành thiệt thòi cho ngươi vậy. Mẹ, San San, sao các người có thể đối xử với ta như vậy? Sơn Bản Vương tử đã nói, chỉ cần ngươi hoàn thành minh hôn với Sơn Bản Thứ Lang, sẽ cho chúng ta thư mời của hội nghị 8 nước. Tô Khuynh Thành được gả cho Sơn Bản Thứ Lang cũng là vinh hạnh cả đời của ngươi rồi. Như vậy, Tô gia ta sẽ trở thành thế gia đỉnh cấp. Tỷ tỷ, dù sao tỷ phu cũng đã ngỏm rồi, tỷ cứ xuống đó bầu bạn với hắn đi. Nói cái gì? Trần Phàm đã ngỏm rồi. Ngay tối hôm qua, sau khi cô đi, Sơn Bản Nhất Lang Vương tử liền phái người đi làm việc đó. Không thể nào, Trần Phàm sẽ không sao đâu. Cô đã thích tên phế vật đó như vậy, ta sẽ tiễn ngươi xuống gặp hắn. Thời gian đến. Nhập quan, thả ta ra. Các ngươi sẽ gặp báo ứng, báo ứng. Báo ứng lớn nhất của ta chính là để đệ đệ ta ngỏm. Tất cả tránh ra. Dám động vào lão bà của ta, tìm ngỏm. Trần Phàm, quả nhiên là ngươi. Không thể nào, Trần Phàm không phải đã ngỏm rồi sao? Khuynh Thành, các ngươi vậy mà muốn minh hôn. Trần Phàm, ngươi thật sự chưa ngỏm, thật là tốt quá. Mau đi, đừng quản ta. Trần Phàm, ngươi đã đến rồi, thì cùng Tô Khuynh Thành ngỏm chung đi. Trần Phàm, ngươi nhiều lần phá hỏng chuyện tốt của ta. Quỳ xuống cho ta. Khuynh Thành, Sơn Bản Nhất Lang, ngươi hãy bỏ đao xuống. Bỏ đao xuống. Mơ tưởng. Nữ nhân này nhất định phải chôn cùng đệ đệ ta. Ngươi xem nàng đã mặc áo cưới rồi, đẹp biết bao. Đệ đệ ta ở trên trời nhất định cũng sẽ rất thích. Khuynh Thành, Trần Phàm, ngươi không phải đối thủ của bọn chúng. Ngươi mau đi đi. Kiếp này ta có thể gả cho ngươi, ta ngỏm cũng không hối tiếc. Được thôi, đến lúc này rồi còn bày đặt tình thâm. Được rồi, vậy để hai người chôn cùng nhau. Không, Sơn Bản Nhất Lang, ta nói lại lần nữa, nếu Khuynh Thành ngỏm, ta Trần Phàm thề nhất định khiến cho Hoa Quốc sinh linh than khóc không một ngọn cỏ. Ý của ngươi là một mình ngươi muốn tiêu diệt cả Hoa Quốc ta? Trần Phàm, nhà không có gương hả? Ngươi bây giờ tề ra mà soi xem mình, còn muốn diệt Hoa Quốc. Ngươi bây giờ ngay cả Tô Khuynh Thành cũng không cứu được, ngươi diệt Hoa Quốc cái gì, còn mạnh miệng nữa. Tỷ tỷ mau nhìn xem, đây chính là người đàn ông tốt mà tỷ tìm được, toàn nói khoác chẳng làm nên trò trống gì. Khuynh Thành, ngươi yên tâm, đợi ngươi ngỏm rồi, ta nhất định sẽ để cho Sơn Bản Vương tử lấy mạng tên phế vật này, cho hắn xuống dưới đoàn tụ với ngươi. Khuynh Thành là người nhà của các ngươi vậy mà đối xử với nàng như vậy. Người nhà? Nếu không phải nó tuổi còn trẻ đã làm tướng quân, vì Tô gia ta giành được vô hạn vinh quang, ta làm sao có thể coi nó là người nhà. Nữ nhân Khuynh Thành này chỗ nào sánh bằng ta. Sự tồn tại của cô ta chính là để thành toàn cho ta, thành toàn cho Tô gia. Trần Phàm, nói thật cho ngươi biết, địa vị của ngươi và Tô Khuynh Thành ở Tô gia chẳng khác gì cờ hó, thậm chí còn không bằng một con cờ hó. Các ngươi đều đáng ngỏm. Trần Phàm, ngươi đừng có ở đây giả vờ giả vịt. Ta rõ ràng đã phái sát thủ đi lấy mạng ngươi, tại sao ngươi lại ở đây bình an vô sự? Vương tử Sơn Bản Nhất Lang, đừng nói nhảm với chúng nữa, ra tay đi, lấy mạng Tô Khuynh Thành, còn có tên phế vật Trần Phàm kia nữa, dám, xem ta có dám không. Dừng tay. Khuynh Thành,
Phu phụ Long Xà, hai người không phải đi ám sát Trần Phàm sao? Sao hai người lại ở đây? Phu phụ Long Xà, gan các ngươi thật lớn. Đừng tưởng ngươi là vương tử mà có thể sai bảo chúng ta. Sơn Bản Nhất Lang, ta nói cho ngươi biết, hợp tác của chúng ta chấm dứt tại đây. Cái gì? Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Đường Đường là cường giả nổi danh trên bảng sát thủ, sao lại đi giúp tên phế vật Trần Phàm kia chứ? Phu phụ Long Xà, hai người có ý gì? Các ngươi có biết kết cục của việc đắc tội ta là gì không? Đắc tội người thì đã sao? Trước mặt Trần tiên sinh, ngươi chẳng là cái thá gì cả. Trần tiên sinh, cần chúng ta ra tay lấy mạng bọn chúng không? Được. Nếu đã vậy, tất cả đều là do các ngươi tự chuốc lấy. Người đâu? Lấy mạng hết bọn chúng cho ta. Ta đã sớm mai phục xung quanh đây rồi. Nếu các ngươi không thể bị ta sai khiến, vậy thì hôm nay tất cả các ngươi đều phải ngỏm ở đây. Cái gì? Nhiều người như vậy mà vẫn không phải đối thủ. Mẹ ơi, chúng ta đi thôi. Đi. Được lắm. Hôm nay dù thế nào đi nữa, các ngươi đều phải ngỏm cho ta. Trần Phàm, lấy mạng ngươi. Khuynh Thành, được lắm Trần Phàm, ngươi muốn ngỏm, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Thằng nhãi, không cần đợi nữa. Người của ngươi đều đã bị ta xử lý hết rồi. Đại trưởng lão, ngươi đến thật đúng lúc. Mau lấy mạng hắn cho ta. Bái kiến võ thần. Lý Trung Đường đến muộn, mong võ thần trách phạt. Cái gì? Võ thần, các ngươi muốn làm gì? Làm gì? Thấy võ thần mà không biết. Cái tát này đánh cho ngươi có mắt như mù. Dám sỉ nhục vợ của võ thần, cái tát này đánh cho ngươi không biết trời cao đất dày. Đừng đánh ta. Võ thần, ta biết sai rồi, xin người tha cho ta. Võ thần, xử lý hắn thế nào? Dám động đến vợ ta, lấy mạng không tha. Ngươi không thể lấy mạng ta. Nếu ngươi lấy mạng ta, cha ta nhất định sẽ không tha cho ngươi, càng sẽ không tha cho đại hạ các ngươi. Cha ngươi thì là cái thá gì? Dám đắc tội võ thần. Đợi đến hội nghị 8 nước, dù là cha ngươi hay toàn bộ Hoa Quốc đều sẽ không còn tồn tại nữa. Mang đi. Làm gì vậy? Ta không muốn. Thả ta ra. Còn 3 ngày nữa là đến hội nghị 8 nước rồi. Đại hạ chắc chắn sẽ bị diệt vong. Bẩm báo quốc chủ, chuyện lớn không hay rồi. Chuyện gì mà kinh hoàng vậy? Phu phụ Long Xà đột nhiên lại tuyên bố với bên ngoài không có lý do sẽ vĩnh viễn từ chối hợp tác với Hoa Quốc, thậm chí còn liên kết với sát thủ trên bảng xếp hạng, cùng nhau công kích Hoa Quốc của ta. Bất quá cũng chỉ là bọn liếm máu trên lưỡi đao, lũ tiểu nhân núp trong bóng tối mà thôi. Mất đi thì đã sao, chẳng đáng ngại. Bẩm báo quốc chủ, đại sự không ổn rồi. Lại làm sao nữa? Tin tức từ tiền tuyến chuyển đến, được phái đến nước Hạ chi viện, một chi bộ đội của vương tử Sơn Bản Nhất Lang đã mất liên lạc, nghi ngờ toàn quân bị diệt. Cái gì? Vậy Sơn Bản Nhất Lang thì sao? Bẩm báo quốc chủ, đại sự bất ổn rồi. Chúng ta vừa nhận được tin, Sơn Bản Nhất Lang vương tử đã ngỏm. Đứa con trai cuối cùng của ta đã ngỏm. Rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra? Không rõ. Chỉ biết lúc sinh thời Sơn Bản Nhất Lang đã xảy ra tranh chấp với một người nước Hạ tên Trần Phàm. Giờ Trần Phàm vẫn còn sống, nhưng Sơn Bản Nhất Lang vương tử lại. Trần Phàm, Long Khiếu Thiên, ta muốn các ngươi đền mạng. Quốc chủ Hoa Quốc đến. Thôi rồi, quốc chủ Hoa Quốc đến nhanh vậy sao? Chắc chắn là vì sự ra đi của Sơn Bản Nhất Lang. Trần Phàm hại ngỏm chúng ta rồi. Ta từng biết các ngươi đã phục vụ. Hai đứa con trai của ta cũng biết các ngươi đối với Hoa Quốc của ta thực sự ngưỡng mộ. Này, hội nghị 8 nước sắp diễn ra, ta còn cần ở lại đại hạ vài ngày. Vậy nên mấy ngày nay các ngươi hãy đi theo ta. Nếu các ngươi có thể làm ta hài lòng, ta có thể cho các ngươi thư mời tham dự hội nghị 8 nước, giúp các ngươi một bước lên hàng thế gia nhất lưu. Các ngươi
Hiểu chứ? Đa tạ quốc chủ yêu ái. Quốc chủ, còn Trần Phàm đó, ngài không định xử lý sao? Sơn Bản Nhất Lang là đứa con trai ưu tú nhất của ta. Tất cả hy vọng của ta đều đặt trên người nó. Trần Phàm dám hại ngỏm nó, ta muốn chu di cửu tộc hắn. Vâng, nhất định sẽ báo thù cho Sơn Bản tiên sinh. Bây giờ ta còn có việc quan trọng hơn phải làm. Đó là tham gia đại hội binh diễn lần này. Ngoài ta và đại hạ ra, mấy nước khác cùng Thần Vũ Điện đều sẽ không tham gia. Cho nên chỉ cần thắng đại hạ, trong đại hội binh diễn, hội nghị 8 nước khai mở, nước Oa của ta sẽ chiếm được tiên cơ rất lớn. Quốc chủ đại nhân, ngài phải cẩn thận đấy. Chắc hẳn đại hạ cũng biết thất bại trong hội nghị 8 nước sẽ có kết cục như thế nào. Vậy nên đội ngũ mà đại hạ phái ra nhất định cũng rất tinh nhuệ. Người nên cẩn thận không phải là ta. Khí thế thật mạnh mẽ. Trời đất ơi, ta như thấy cảnh máu chảy thành sông sát chất thành núi. Đúng vậy, bọn chúng là những binh sĩ thiện chiến nhất của Hoa quốc ta. Mỗi người đều đạt đến cảnh giới tông sư. 10 người liên thủ, ai có thể địch nổi? Tông sư. Trong truyền thuyết, một vị tông sư có thể đại sát tứ phương. Ở đây có tới 10 người. Thật quá khủng khiếp. Điều này chính là thực lực của Hoa quốc. Vậy thì xin chúc mừng quốc chủ trước. Ngày mai diễn võ đại thắng trở về. Long Khiếu Thiên, thù mới nợ cũ cùng tính sổ. Ngươi, ta muốn cho ngươi thảm bại. Đại soái, ta nghe nói lần này quốc chủ Hoa quốc phái 10 người đều là tông sư thuộc đội đột kích tham gia diễn võ đại so tài ngày mai. Phải làm sao bây giờ? Đúng vậy, người của chúng ta không phải đối thủ của Hoa quốc. Xem ra chỉ có thể cầu cứu võ thần. Nhưng võ thần không phải kẻ ta có thể ra lệnh được. Đúng rồi, có thể nhờ vợ hắn. Khúc Kính cầu ngư, truyền lệnh của ta, phong tướng quân Tô Khuynh Thành làm đại tướng, dẫn quân tham gia diễn võ đại so tài ngày mai. Dạ. Cẩn thận. Trần Phàm, ta đã nói rồi, ta đỡ hơn nhiều rồi, không cần phải thận trọng như vậy. Vẫn nên cẩn thận thì tốt hơn, vết thương sẽ mau lành. Không ngờ muội muội và mẹ lại là những người giả dối như vậy. Tô gia sau này e rằng không còn chỗ cho ta dùng thân nữa. Nơi khói lửa mịt mù đó không ở cũng được. Ngươi nói đúng. Vậy thì ngươi hãy cùng ta về Tô gia lần cuối nhé. Ta về đó thu dọn đồ đạc, sẽ dọn ra ngoài hoàn toàn. Được. Ở đây lại có khí tức của tông sư. Sao lại có nhiều người thế này? Sao lại có nhiều tông sư thế này? Người nước Hoa. Đây chẳng phải tỷ tỷ tốt của ta sao? Sao vậy Tô Khuynh Thành? Thấy chúng ta nương tựa quốc chủ Hoa quốc, liền muốn đến đầu quân cho chúng ta sao? Các ngươi lại chọn đứng cùng phe với quốc chủ Hoa quốc. Các ngươi còn là người đại hạ sao? Ngươi chính là Trần Phàm. Bọn họ vốn là người đại hạ. Vết nhơ lớn nhất đối với họ, bọn họ nguyện ý đầu quân cho ta, cũng coi như có chút ý thức bỏ tối theo sáng. Còn ngươi, một tên tướng quân nhỏ bé, sống lai lắt ở nơi man di như đại hạ, kết cục cuối cùng chỉ có thể là ngỏm theo sự diệt vong của đại hạ.
Mạng vong nơi suối vàng. Đại hạ sẽ không diệt vong. Còn Oa quốc các ngươi sắp ngỏm đến nơi rồi. Trần Phàm, lần trước may mắn tha cho ngươi, sao còn mặt mũi ở đây nói năng bừa bãi? Thật không biết chữ ngỏm viết như thế nào sao? Vừa đúng hôm nay lấy các ngươi khai đao. Trần Phàm, lát nữa đánh nhau thì ngươi chạy mau đi. Khuynh Thành, giao cho ta. Tô Khuynh Thành, xem nào, thấy đội vương tinh nhuệ nhất của Oa quốc còn dám ở đây làm càn, thần tiên đến cũng không cứu được ngươi. Vậy ta không ngại nói cho ngươi biết thêm, Quỷ Cốc đột kích đội của Oa quốc sẽ tham gia binh diễn ngày mai. Đại hạ dù là ai cũng đều bại trận. Thì ra mục tiêu của ngươi là đại hội diễn binh. Không sai, đại hội diễn binh năm nay khác với mọi năm. Ai giành được thắng lợi trong đại hội thì sẽ ở hội nghị 8 nước giành được tiên cơ tuyệt đối. Nói cách khác, đại hạ nếu thua cũng coi như nửa bước chân vào mộ phần. Đại hạ các ngươi chẳng phải tự xưng là Đông Phương Tông sư sao? Ta muốn xem các ngươi lấy gì mà đấu với ta. Báo. Bẩm báo Khuynh Thành tướng quân, đại soái có lệnh, mạnh ngươi lập tức tổ chức một đội ngũ do ngươi đảm nhiệm chủ soái tham gia đại hội diễn binh ngày mai. Cái gì? Đại soái thật sự để ta dẫn binh tham gia đại hội diễn binh? Hoàn toàn chính xác. Long Khiếu Thiên, ngươi thật sự hồ đồ rồi. Đại hạ dù có sa sút đến đâu thì những trường hợp trọng yếu như đại hội diễn binh ít nhất cũng phải để đại tướng ra trận chứ. Lại để một tiểu tướng làm chủ soái. Quốc chủ đại nhân là chưa biết, đội ngũ do Tô Khuynh Thành dẫn dắt đã bị chính con trai ngài là Sơn Bản Thứ Lang tàn sát gần hết. Dưới trướng không còn mấy người. Đại soái sao lại để ta làm chủ soái? Chu ca, sao huynh lại nói tỷ tỷ như vậy? Ai nói dưới trướng tỷ tỷ toàn là kẻ vô dụng? Dưới trướng tỷ tỷ còn có một đám thương binh tàn tật đó. Cả doanh trại đều cụt tay cụt chân, hoặc là mù mắt, hoặc là biến thành tàn phế bệnh tật. Chiến sĩ thương binh doanh đều là những dũng sĩ thoát nghỏm trở về từ chiến trường. Họ xông pha nơi lửa đạn, trắng liệt hy sinh, mới gặp bất hạnh. Những vết thương trên người họ là huân chương, không phải thứ để các ngươi chế nhạo. Huân chương thá gì? Nói cho cùng, chỉ là một lũ bất tài hèn nhát mà thôi. Trên chiến trường không dám ngỏm. Ngươi, ai nói Khuynh Thành không có người có thể dùng? Ngươi đã khinh thường thương binh doanh như vậy. Vậy thì để thương binh doanh treo cờ xuất trận. Trần Phàm, ngươi đừng đùa ta nữa. Ngươi nói gì? Ngươi muốn dùng một đám thương binh lão nhược bệnh tật để đối phó với vương giả chi sư của Hoa quốc? Ta thấy ngươi cũng đã lú lẫn rồi. Trần Phàm, nói quá rồi. Khuynh Thành, ngay cả ngươi cũng không tin tưởng bọn họ có thể làm được sao? Đám lão nhược bệnh tật đó mà thật sự có thể đánh bại Quỷ Cốc đột kích đội, ta nguyện khấu đầu với Tô Khuynh Thành. Ngược lại, các ngươi phải quỳ xuống cho ta. Trần Phàm, dám đánh cược không? Ta cũng cược. Tính ta một suất. Trần Phàm, chuyện này không liên quan đến ngươi. Ngươi đừng. Giao cho ta xử lý. Được. Cược thì cược. Thật là không biết tự lượng sức mình. Trần Phàm, ngươi chính là tự rước nhục vào thân. Đợi đến ngày mai, khi đại hội diễn binh bắt đầu, các ngươi sẽ biết ai tự rước nhục. Khuynh Thành, chúng ta đi. Trần Phàm, ngươi vừa rồi quá xung động. Thương binh doanh quả thật đều là một đám người già yếu bệnh tật. Ngươi để bọn họ đi đối phó với người của Tông sư, Quỷ Cốc đột kích đội làm sao có thể được? Ngươi đừng quá kích động. Ta nếu đã dám đánh cược với Chu Đào, ta tự nhiên có tính toán của ta. Thương binh ở đâu? Chúng ta bây giờ liền qua đó. Ngươi,
Thôi được rồi. Sư phụ, sao vẫn là chút cháo loãng này vậy? Một chút thịt cũng không có. Huynh đệ của ta đều sắp đói lả rồi. Phải đó. Lão Lý thân thể yếu ớt, chỉ có thể nằm trên giường. Kết quả là ông ấy, các ngươi cả ngày cho ông ấy ăn cháo loãng. Ông ấy bây giờ ngay cả sức ngồi dậy cũng không có. Ông ấy còn trị liệu thế nào được nữa? Ăn, không ăn thì đổ lại. Lũ già yếu bệnh tật các ngươi, còn muốn ăn ngon à? Vớ vẩn. Ngươi nói chuyện kiểu gì vậy? Chúng ta đều biết, tiền trợ cấp ăn uống mà cấp trên cho chúng ta đủ để chúng ta mỗi ngày ăn thịt. Kết quả bây giờ thì sao? Chúng ta tính từ lần trước ăn thịt đã hơn nửa năm rồi. Chúng ta phải kháng nghị. Chúng ta phải tố cáo. Kháng nghị, đúng, kháng nghị. Ngươi kháng nghị, tùy các ngươi kháng nghị. Ta nói thật cho các ngươi biết, các ngươi đã sớm bị bỏ rơi rồi. Cũng là ta tốt bụng, còn đem đồ ăn đến cho các ngươi. Qua thêm một tuần nữa, các ngươi cứ chờ tự sinh tự diệt đi. Gan to thật. Dám đối với thương binh bất kính. Ngươi là ai? Ngươi dám đánh ta? Ngươi ngỏm chắc rồi. Ta hàng năm đều xin khoản tiền cho thương binh để cải thiện cuộc sống của họ. Tại sao họ lại trở nên như thế này? Là ai sai khiến ngươi? Nói mau. Là Oa Quốc quốc chủ an bài ta ở đây. Hắn nói binh sĩ đại hạ không xứng được an hưởng tuổi già, cho nên ta liền lợi dụng chức vụ bớt xén tiền. Lại là gian tặc Oa Quốc, bớt xén khoản tiền chuyên dụng ngược đãi binh sĩ. Cả đời này ngươi đừng hòng ra khỏi lao tù. Ngươi là Khuynh Thành tướng quân. Tướng quân đến rồi. Huynh đệ, Khuynh Thành tướng quân đến rồi. Mọi người không cần khách sáo như vậy. Đều là lỗi của ta, là ta không thường xuyên đến thăm các ngươi, mới khiến các ngươi phải chịu đựng những điều này. Ta Tô Khuynh Thành ở đây, xin lỗi chư vị. Tướng quân chớ tự trách. Nếu không có tướng quân, chúng ta đã ngỏm trận từ lâu rồi. Tướng quân, ngài không cần tự trách. Muốn trách thì trách chúng ta bất tài. Yên tâm, sau này ta sẽ phái người chuyên chở lương thực và tiếp tế, đảm bảo chất lượng cuộc sống cho các ngươi. Khuynh Thành, cô cứ thế mà đi sao? Không thì sao? Bọn họ bây giờ ra nông nỗi này, để họ ra trận, chẳng khác nào bảo họ đi chịu ngỏm. Sự thật là căn bản chẳng có ai quan tâm sống ngỏm của họ. Rõ ràng họ mới là những người cống hiến nhiều nhất cho đại hạ, nhưng kết cục thì sao? Ngay cả chất lượng sống cơ bản nhất cũng không được đảm bảo. Ta không thể chấp nhận tất cả những điều này, nên ta quyết định không làm liên lụy đến họ. Họ không hề tiêu cực như cô nghĩ. Cuộc diễn tập quân sự lần này có lẽ đối với họ là một cơ hội để thể hiện lại bản thân. Chư vị, ta tên là Trần Phàm, là chồng của tướng quân Khuynh Thành. Ta muốn hỏi các vị một câu. Các vị có oán trách quốc gia không? Ta biết các vị đã xông pha nơi xa trường, liều ngỏm chém lấy mạng vô số kẻ thù, nhưng cuối cùng các vị lại mang đầy thương tích, phải chui giúp cho một nơi nhỏ bé thế này, chịu nhục nhã.
ngay cả miếng cơm manh áo cũng không lo nổi. Vậy nên ta hỏi các vị, các vị có oán trách quốc gia không? Không oán. Từ lúc tổng quân, ta đã chuẩn bị tinh thần hy sinh rồi. Hơn nữa bây giờ, ta cũng không oán trách. Ta nghe nói, đại hạ chúng ta hiện nay đang gặp phải tình hình rất nghiêm trọng. Ta không muốn thêm phiền phức cho quốc gia. Muốn trách, thì trách con mắt này của ta. Nếu không, bây giờ ta đã quay lại chiến trường, đánh cho lũ quỷ Hoa Quốc một trận ra hồn, tè ra quần luôn. Ta cũng vậy, ta không oán trách. Được. Vậy bây giờ, vừa hay có một cơ hội để các vị có thể trở lại chiến trường. 2 ngày nữa sẽ là hội nghị 8 nước. Hoa Quốc lang sói tham lam, âm mưu tại hội nghị 8 nước, tiêu diệt đại hạ ta. Và ngay ngày mai chính là cuộc diễn tập quân sự. Chỉ có đại hạ ta và Hoa Quốc tham gia. Bên nào giành chiến thắng trong cuộc diễn tập, hội nghị 8 nước sẽ được tổ chức tại quốc gia đó. Thế nhưng nếu Hoa Quốc có quyền đăng cai, bọn chúng sẽ chiếm ưu thế tuyệt đối tại hội nghị 8 nước. Đến lúc đó đại hạ ta chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm. Chư vị, hôm nay ta và tướng quân Khuynh Thành đến đây chính là muốn hỏi ý kiến của mọi người. Liệu các vị có nguyện ý cùng chúng ta tham gia cuộc diễn tập quân sự này không? Vì sự hưng vong của đại hạ ta, cố gắng xoay chuyển tình thế. Ta nguyện ý, ta cũng nguyện ý. Nhưng mà chúng ta với tình trạng này tham gia đại hội diễn binh, liệu có phần thắng hay không? Không có. Cho nên ta sẽ dạy các ngươi. Tiếp theo, ta sẽ dạy các ngươi một vài chiêu thức thường được sử dụng, hiệu quả nhanh. Những chiêu thức có độ khó thấp. Đương nhiên rồi, ngày mai chính là đại hội diễn binh. Cho dù hiệu quả nhanh đến đâu cũng có hạn. Nhưng nếu các ngươi đã quyết định tham gia, vậy thì chúng ta sẽ dốc hết sức, không để lại tiếc nuối. Tiếp theo, ta sẽ diễn cho các ngươi xem vài chiêu. Khuynh Thành tướng quân, không được. Thương thế của ngươi hiện tại quá nặng, nếu cứ tùy ý diễn võ chỉ càng khiến thương thế thêm nặng. Như vậy ngươi hãy về trước đi. Chuyện diễn võ cứ giao cho ta, giao cho huynh. Đúng vậy, ngươi đã nói rồi mà, mưu sự tại nhân, để ta thử xem. Nhưng mà chư vị, nếu chư vị bằng lòng tin tưởng ta, vậy hãy để ta đích thân dạy chư vị, đảm bảo chư vị sẽ học được điều gì đó. Không vấn đề, dù sao cũng vậy rồi. Ngươi cứ coi như ngỏm đuối vớ được cọc rơm đi. Vậy được rồi, nếu ngày mai thua đại hội, hậu quả ta sẽ cùng mọi người gánh vác. Hiền đệ, ngươi cũng đừng có áp lực gì. Cho dù ngươi dạy không tốt, chúng ta cũng sẽ không trách ngươi. Đúng vậy, ta cũng đã nghĩ thông rồi. Đến đây, nếu ta nói hôm nay để các người đột phá tông sư, ngày mai lại đột phá đại tông sư thì sao? Cái gì? Hiền đệ đừng nói đùa nữa. Điều này thật không thể tin được. Đúng vậy, một đêm thành tông sư, sáng mai lại thành đại tông sư. Ngươi, đây không phải là nói đùa sao? Được, nếu không được thì chúng ta tìm người thử xem. Chính là ngươi. Được. Cái gì? Bán bộ tông sư? Ta vậy mà đột phá đến bán bộ tông sư. Ta đã hóa giải hết ứ huyết trong người ngươi, đả thông nhâm đốc nhị mạch của ngươi. Tiếp theo, lại phối hợp với cách luyện tập ta dạy ngươi, đột phá tông sư dễ như trở bàn tay. Cho dù đột phá đại tông sư cũng chỉ là chuyện sớm muộn. Ân tái tạo của Trần soái, tiểu nhân đời đời khó quên. Kính xin Trần soái giúp chúng ta sống cuộc đời thứ hai. Không vấn đề. Ta chỉ có một yêu cầu. Ngày mai đại hội diễn binh,
đánh cho lũ quỷ con kia chảy máu mũi. Ta nghe nói hôm qua Trần Phàm và Tô Khuynh Thành đã đến doanh trại thương binh. Trần Phàm còn dạy bọn họ vài chiêu nữa. Thật không biết ai cho hắn lá gan đó, lại thật sự nghĩ rằng đám tàn binh bại tướng đó có thể thắng được đội quân hùng mạnh của Hoa Quốc ta sao? Đội đặc công quỷ cốc. Trần Phàm vốn dĩ bịp bợm thành tính, nói hưu nói vượn cũng không phải một hai lần rồi, ta cũng chẳng lấy làm lạ. Nhưng mà Tô Khuynh Thành này lại cũng đi theo làm loạn. Lần này bọn họ thật sự định cứu vãn tình thế trong tuyệt vọng sao? Quốc chủ, vậy chúng ta xin chúc mừng ngài giành được thắng lợi trong cuộc so tài quân doanh lần này nhé. Đó là điều tất nhiên. Tỷ tỷ, tỷ phu, hai người sẽ không định thay thế đám lão nhược tàn binh này ra trận chứ? Một đám tông sư còn chưa đủ tư cách để ta ra tay, nhưng mà dùng để rèn luyện thực lực của thương binh doanh ta cũng tạm được. Trần Phàm, ngươi cứ tiếp tục mạnh miệng đi. Đợi đến khi đám thương binh kia bị đội đặc công quỷ cốc đánh bại, theo lời giao ước, ngươi phải quỳ xuống nhận tội với ta. Ai quỳ cho ai còn chưa chắc đâu. Long Khiếu Thiên lâu rồi không gặp. Sơn bản Lục Ngũ, nghe nói gần đây ngươi mất hai đứa con trai, không thể sớm hơn để hỏi thăm ngươi. Chia buồn nhé. Ngươi, đại hạ, không phải tự xưng là đất rộng của nhiều sao? Sao trong cuộc so tài hôm nay ngươi lại để một tiểu tướng nhỏ bé đảm nhiệm chức chủ soái? Chẳng lẽ hết người dùng rồi sao? Khuynh Thành tướng quân tuy tuổi còn trẻ, nhưng năng lực lại vô cùng xuất chúng. Hơn nữa phu quân của cô ấy còn là nhân tài trẻ tuổi. Trần tiên sinh, giao cuộc so tài này cho họ, ta rất yên tâm. Vậy ta muốn xem thử, người mà đại soái đặt nhiều kỳ vọng như vậy, rốt cuộc có thể dẫn dắt ra những chiến sĩ dũng mãnh như thế nào. Bái kiến đại soái. Trần Phàm, không sao, Khuynh Thành tướng quân quá khách sáo rồi. Ngược lại là ta bắt tóc bỏ giờ bổ nhiệm cô làm chủ soái, dẫn đội tham gia cuộc so tài quân sự. Quá đường đột rồi. Ngươi nói đúng. Nếu còn có lần sau, tự gánh chịu hậu quả. Trần Phàm, đây chính là đại soái đấy, không được vô lễ. Trần tiên sinh nói đúng, là ta nên tự kiểm điểm lại. Đại soái ngài đây là... Thôi được rồi Khuynh Thành, cuộc so tài sắp bắt đầu rồi. Đến đi. Là ai đưa đám lão tàn binh này lên đây? Đáng yêu quá ha. Để bọn họ đối phó với đội đặc công quỷ cốc chẳng phải là tìm ngỏm sao? Cút xuống đi, đồ mất mặt. Tên Trần Phàm kia, đám quái thai dị hợm này là do ngươi huấn luyện ra sao? Trần Phàm, ngươi dẫn bọn họ đến nhầm chỗ rồi. Ngươi nên dẫn bọn họ đến gánh xiếc. Không đúng, bọn họ bây giờ đã là lũ hề rồi. Tô Khuynh Thành, ngươi xem, đây chính là nam nhân ngươi coi trọng, chỉ biết làm trò hề để lấy lòng người khác, chẳng làm nên trò trống gì. Trần Phàm là trượng phu của ta, bất luận hắn làm gì ta đều ủng hộ hắn. Còn mạnh miệng à? Đợi chút nữa ngươi sẽ thấy trượng phu tốt của ngươi quỳ gối trước mặt Chu ca mà cầu xin tha thứ như thế nào. Đúng là chó chê cơm mèo. Huynh đệ thương binh doanh, còn nhớ ta hôm qua nói gì không? Đánh cho lũ quỷ tây này ra bã. Không thể nào. Đại hạ khi nào lại có nhiều đại tông sư như vậy? Bẩm báo Trần sư, bẩm báo Khuynh Thành tướng quân, bẩm báo đại soái, địch đã bại, chúng ta không phụ mạnh. Tốt, tốt lắm.
Ai dám nói đại hạ ta không có người tài? Các vị ở đây đều là nhân tài của đại hạ. Trần Phàm, người rốt cuộc làm thế nào vậy? Chỉ là một chút chỉ điểm mà thôi, vẫn là nhờ vào sự tự lực cánh sinh của bọn họ. Sơn bản lục ngũ, Hoa quốc đã bại. Biết nên nói gì rồi chứ? Hội nghị 8 nước sẽ do đại hạ tổ chức. Trần Phàm, dù sao ngươi cũng là con rể Tô gia ta, chẳng lẽ ngươi còn muốn lão già này quỳ xuống cho ngươi sao? Đối ước là do các ngươi định ra, bây giờ lại nói với ta những chuyện khác. Các ngươi thật sự cho rằng ta dễ nói chuyện như vậy sao? Đừng. Ta quỳ. Ta cũng quỳ. Trần Phàm, chúng ta sai rồi. Cút. Ta đối xử với họ như vậy, ngươi cảm thấy thế nào? Tuy họ là người nhà của ta, nhưng bọn họ tội đáng ngỏ muôn phần. Trần Phàm, đi dạo với ta một chút nhé. Được thôi. Khoan đã. Đây là thiệp mời tham dự hội nghị 8 nước ngày mai. Kính mời hai vị nể mặt đến tham dự trước. Nhất định. Không ngờ đại soái cuối cùng lại cho chúng ta tham gia hội nghị 8 nước. Chỉ là vẫn chưa biết đại hạ cuối cùng sẽ rơi vào kết cục như thế nào. Yên tâm đi, sẽ không có chuyện gì đâu. Thật không thể chấp nhận được. Không ngờ giữa đường lại xuất hiện một đại tông sư. Nếu không thì quyền đăng cai hội nghị 8 nước chính là của ta rồi. Quốc chủ, 10 đại tông sư mà ngài nói, chẳng lẽ đây là binh lính do Trần Phàm huấn luyện ra? Không thể nào. Người thường cả đời cũng rất khó bước vào cảnh giới tông sư, huống chi là đại tông sư. Nếu trước đây bọn họ đều là một đám già yếu bệnh tật, thì làm sao có thể trong một đêm đột phá lên đại tông sư được? Cho nên chỉ có một khả năng, bọn họ chính là hậu chiêu mà đại soái để lại, để tránh tai mắt người đời, cho nên mới để bọn họ gọi Trần Phàm là đại soái. Nhưng dù sao thì quyền đăng cai hội nghị 8 nước vẫn bị bọn chúng cướp mất rồi. Mất quyền đăng cai, thực lực của đại hạ cũng không mạnh. Nước Oa của ta còn có vũ khí bí mật. Vũ khí bí mật? Đúng vậy. Đến lúc đó, các quốc gia khác đều phải thần phục ta. Cứ chờ xem. Long Khiếu Thiên, Trần Phàm, lại thêm một Tô Khuynh Thành nữa, tất cả đều sẽ không tha. Chư vị, hôm nay là hội nghị 8 nước, do chư vị quyết định. 4 vị quốc chủ Đông Tây Nam Bắc đến nghị quán tham dự ngày trọng đại. Sau hôm nay, trong 8 nước sẽ có một nước bị loại bỏ. Ta nghĩ chư vị đều biết là nước nào rồi chứ? Đó chính là Hoa quốc. Tô Khuynh Thành, các ngươi làm sao vào được đây? Đương nhiên là đến tham gia hội nghị 8 nước. Trần Phàm sao lại có thư mời? Chắc là đại soái đưa cho bọn họ. Dù có đến thì đã sao? Vẫn không thay đổi được vận mệnh của đại hạ. Hôm nay, cho dù các ngươi có bước qua cửa hội nghị 8 nước, nhưng đợi đến khi đại hạ diệt vong, cũng là lúc các ngươi mất mạng. Kẻ nào sỉ nhục đại hạ ta, dù có chạy đằng trời cũng khó thoát. Đại hạ, ta đến đây hôm nay là để diệt đại hạ. Đúng vậy. Tô Khuynh Thành, ngươi còn chưa biết sao? Ta cùng San San và Tô Di Mẫu đã từ bỏ quốc tịch đại hạ và lấy được thẻ xanh của Oa quốc rồi. Bây giờ chúng ta là những công dân Oa quốc cao quý. Cuối cùng ta cũng được đến Oa quốc rồi. Ta nghe nói ở đó đến cả không khí cũng ngọt ngào. So với đại hạ, thứ không khí nghèo nàn thối nát, ta đã chịu đựng đủ rồi. Ta đến tuổi này mới cuối cùng thoát khỏi bể khổ. Cuộc đời ta đến giờ mới thực sự bắt đầu. Tốt lắm.
Hôm nay các ngươi gia nhập quốc tịch Hoa Quốc. Từng tên các ngươi đều sẽ trở thành quỷ cô hồn. Đại soái đại hạ đến. Đại trưởng lão Thần Vũ Điện đến. Bái kiến đại trưởng lão. Thiên Hoàng Oa Quốc Sơn Bản Lục Ngũ. Bái kiến đại trưởng lão Thần Vũ Điện. Long Khiếu Thiên, cuối cùng cũng đến ngày tận thế của ngươi rồi. Tận thế của ai? Còn chưa biết đâu. Chư vị, hôm nay là ngày cả thế giới đều chú ý, ngày hội nghị 8 nước được triệu tập. Ngoài việc tuyên bố rõ ràng sẽ ủng hộ Hoa Quốc, Nam Bắc lưỡng quốc, Thiên Hoàng chưa đến, những vị còn lại đều đã đến đông đủ. Tiếp theo, chúng ta hãy dùng tràng pháo tay nhiệt liệt nhất chào mừng thế lực số 1 thế giới, trưởng môn Thần Vũ Điện, cái thế võ thần Quang Lâm. Trần Phàm, ngươi làm gì vậy? Thật là điên rồ. Hắn ta không lẽ thật sự tưởng mình là võ thần sao? Dám ở đây tìm ngỏm. Thiên Vương lão tử tới đây cũng không cứu được hắn. Ngươi nếu để tên phế vật này đến hội nghị 8 nước, thật sự không sợ võ thần trách tội ngươi sao? Ai cho ngươi lá gan chó, dám mắng võ thần là phế vật? Cái gì? Ta không có mà. Bái kiến cái thế võ thần. Ngươi thật sự là võ thần? Không thể nào. Trần Phàm, làm sao có thể là võ thần được? Thì ra người mà ta luôn nhắm vào là võ thần. Rõ ràng chân long ở ngay trước mắt mà ta lại không hề hay biết. Ta thật sự là kẻ có mắt như mù. Ta nhân danh võ thần Sơn Bản Lục Ngũ, người Hoa Quốc xâm lược đại hạ, lấy mạng hại đồng bào với Bẩn Sơn Hà. Ngươi có biết tội? Ta không có tội. Ta làm vậy căn bản không có tội. Quốc gia của ta rồi sẽ có một ngày san bằng quốc thổ của các ngươi. Sơn Bản Lục Ngũ, ngươi e rằng không còn ngày đó nữa rồi. Ta là quốc chủ một nước, các ngươi có thể làm gì ta? Thật là khoác lác. Lấy mạng chúng cho ta. Nước thải hạt nhân của Hoa Quốc đã được xả ra thế giới rồi. Không bao lâu nữa, toàn thế giới đều sẽ bị ảnh hưởng. Cả đại hạ sẽ chôn cùng ta. Ngươi nghĩ như vậy là có thể hù dọa được người đại hạ sao? Chúng ta đã sớm bố trí, nước thải hạt nhân của ngươi không chỉ sẽ dội ngược về Hoa Quốc, mà tướng sĩ đại hạ chúng ta cũng sắp xuất phát san bằng Hoa Quốc. Con trai, ba đến với các con đây. Giặc có thể đến, ta cũng có thể đến. Hoa Quốc diệt vong. Khuynh Thành, cảnh thịnh thế này có như ngươi mong muốn.